Tìm thấy con rồi. Đồ nhi ngoan của ta. Tiên lão quái, đây chính là đồ đệ của ta. Ông nội. Tiên lão quái, bạch lão quái. Buông con dâu ta ra. Khách nhân đường kim đan ra trận. Lại bắt nạt một cô bé chưa nhập tiên đạo thế này sao? Ngài là tiên nhân sao? Quả là một cô bé ngoan ngoãn. Tuy nhiên khởi đầu của mọi chuyện phải nói từ việc kết anh mấy chục năm trước. Anh linh cuối cùng cũng thành hình. Không ngờ ngưng kết nội anh lại nảy sinh tâm ma. Đến nỗi tiêu tốn 2 năm trời mới có thể thành hiện thực. Nhưng tại sao khiếu huyệt thứ 8 và 9 này không thể dung nhập? Lý Thanh từ chỗ Đồng Nguyên biết được. Muốn thúc đẩy khiếu huyệt thứ 8, 9 về vị trí, cần lần lượt đưa vào lượng lớn vô tâm hỏa và vô xích phong. Giữa âm dương nhị giới có một nơi tên là âm dương không vũ. Đó là nơi trời thấp đất nông. Tay cầm địa linh đỉnh. Chỉ cần bỏ ra một khoảng thời gian nhất định, thu thập vô tâm hỏa không khó. Âm dương không vũ trời thấp, chữ chơi của nó cũng ngắn. Người hãy có cơ hội là thu thập vô xích phong đó. Âm dương không vũ không có linh huyệt, nhưng có một loại vật chất linh khí tên là tinh thần linh dịch. Linh dịch này và bản nguyên linh dịch của thiên địa linh huyệt có hiệu quả tương tự, có thể hỗ trợ tu sĩ ngưng nội anh. Hơn nữa còn có ích cho việc tu luyện nguyên anh. Vài ngày sau Lý Thanh đến ranh giới cực bắc của Bắc Hải. Đợi luồng gió mạnh mỗi 30 năm một lần. Ngươi có thể dựa vào hưng từ nguyên cương, đi con đường cực thiên, đến âm dương không vũ. Vậy đệ tử làm sao quay về dương giới? Nguyên anh hậu kỳ có thể chống lại cương phong mạnh để quay về. Đệ tử Ngũ Đại Tiên Tông có khiếu huyệt thứ 8, kim đan chính khiếu chưa kết anh, đều sẽ đến âm dương không vũ. Nếu bọn họ tu vi có thành tựu, ngươi có thể theo họ quay về. Đương nhiên khả năng lớn nhất là bọn họ tu không thành. Bích Cương Hồ nổi lên. Quả nhiên là nơi trời thấp đất nông. Nghe nói những người trực tiếp ở âm dương không vũ không hề thân thiện với người đến từ âm dương nhị giới. Để an toàn, trước tiên ở hòn đảo nhỏ không có thế lực lớn chiếm giữ này, tu thành thần thông dịch dung thiên diện bảo kiếm đã. Thiên diện bảo kiếm cuối cùng cũng đại công cáo thành. Từ nay về sau dù có chưa tiếp xúc tu sĩ Nguyên Anh cũng không cần lo bị lộ thân phận thật. Rõ ràng ánh mắt không phản chiếu ra vô tâm hỏa. Đã đến lúc rồi, đi rồi. Tầng địa chất nơi này mỏng manh, địa hỏa phun trào có khả năng sinh ra vô tâm hỏa. Quả nhiên, gần đây có 5 nơi địa hỏa lớn phun trào. Hiện nay chỉ còn 2 nơi le lói. Cứ tiếp tục thế này, địa hỏa em là sẽ cạn kiệt hoàn toàn. Lâm gia ta khởi nghiệp bằng luyện khí, một khi mất đi địa hỏa thượng tầng để luyện dụng cụ đặc biệt, sẽ chẳng còn chút sức cạnh tranh nào nữa. Địa hỏa yếu đi đã bắt đầu từ 10 năm trước. Không biết dưới lòng đất đã xảy ra biến cố gì. Ta nghe nói phía sơn kỳ cốc bên đảo Bách Hương đó, gần đây có địa hỏa phun ra. Trên bề mặt có mấy thế lực trúc cơ đang tranh giành. Ta cũng dẫn người qua đó tranh một phen vậy. Xem ra cũng chỉ đành như vậy thôi. Nửa năm sau tin tức truyền về Lâm gia. Lâm Hữu Tuyền bất ngờ rơi vào loạn lưu không gian. Sự ra đi hay còn ở lại chờ để rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Địa hỏa liên tục dập tắt. Lâm Trường Phong không phải không muốn phái người xuống thám thính, mà là biết rõ việc này vô cùng nguy hiểm. Nếu địa hỏa bất ngờ phun trào, người vào động, tuyệt đối không có cơ hội sống sót. Nhưng chuyện đã đến nước này, rủi ro lớn đến mấy cũng đáng để thử một lần. Cuối cùng vẫn hạ lệnh phái người vào động thám thính. Gia chủ, phía dưới động huyệt này lại có một linh xoáy định kỳ. Địa hỏa đi xuyên qua từ gieo của nó. Cảnh tượng khá là kỳ lạ. Âm dương không vũ không có linh huyệt, linh cơ cần thiết để tu sĩ đột phá đều đến từ linh xoáy. Tuy nhiên linh tuyển ở âm dương không vũ rất hiếm, mà linh xoáy định kỳ có vị trí cố định, lại càng vô cùng quý giá. Ha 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 ha, đúng là trời giúp Lâm gia ta.
Có linh huyền này trong tay, An Phong có thể mượn linh cơ để ngưng kết kim đan. Lâm gia từ nay bước vào hàng ngũ thế gia kim đan, không còn nỗi lo về sau nữa. Ha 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 ha. Tộc trưởng, tin tức về linh huyền đã bị lộ. 3 đại gia tộc kim đan ở đảo Hoang Minh đã lên tiếng, nửa tháng sau sẽ đến nhận An Phong vào môn phái. Tộc trưởng, bọn chúng chính là nhắm vào linh huyền đấy. Lâm gia chúng ta không giữ nổi đâu. Nếu tôi đưa An Phong đi sớm, để hóa giải cuộc xung đột này. Làm gì có chuyện như ý thế được. Thứ 3 nhà đó mưu đồ chính là khống chế An Phong, để khi tranh đoạt linh huyền với 2 nhà còn lại, chiếm được ưu thế về đạo nghĩa. Đến lúc đó chỉ cần giữ lại một mình An Phong là đủ rồi. Cả Lâm gia trên dưới em là không còn ai sống sót. An Phong tuy là thiên linh căn, một khi rơi vào tay bọn chúng, sẽ không còn hy vọng đạt kim đan nữa, chỉ trở thành công cụ sinh sản linh căn ưu tú mà thôi. Nếu dẫn dắt các gia tộc kim đan mạnh trên các đảo khác vào cuộc, thì có thể giải vây. Nhưng lối đi cực thiên đã bị 3 nhà phong tỏa, căn bản không thể rời đảo cầu cứu. Ông nội, con không đi đâu hết. Địa Hỏa Cốc là nhà của chúng ta. Ha ha, một An Phong thả hiên ngang ra đi, còn hơn bị người ta chiếm nhà. Con phải bán mạng duy trì nói giống cho chúng. Lâm Trường Phong, người đã đưa ra quyết định chưa? Bài kiến 3 vị thượng chân, thứ cho tại hạ không thể ra khỏi cốc gặp 3 vị thượng chân. Chi bằng hãy giao lưu hữu nghị một phen, ai thắng tôi sẽ đưa An Phong vào nhà đó. Toàn bộ Địa Hỏa Cốc sẽ làm xính lễ bài sư. Nhưng 3 vị cần hứa với Lâm gia, tương lai sẽ để lại một tia nước đỏ Lâm gia, giúp tộc nhân vượt qua khó khăn. Một gia tộc trúc cơ hèn mọn, ngươi không có tư cách mặc cả đâu. Cút ra đây cho ta. Ngươi là kẻ nào? Sao dám đánh lén bọn ta? Ngươi là cao nhân ẩn giật của âm dương nhị giới sao? Mau lui ra, nếu không sẽ bẩm báo Thiên Hành giáo, mời ngài xử lý vì chuyện Thái Tinh Nô. Còn không mau lui. Lão tổ, do con cháu bảo vệ Lâm gia bất tài, chỉ đành đánh thức lão tổ. 3 nhà đạo Hoang Minh muốn cướp gia nghiệp Lâm gia ta, chiếm linh huyền của ta. Linh huyền này vốn là nơi cấm địa bế quan của lão tổ. Xin lão tổ ở lại Lâm gia chống lại ngoại địch, xử lý sạch 3 nhà. Xin lão tổ ra tay bảo vệ gia nghiệp. Lâm Trường Phong, ngươi thật không biết xấu hổ. Người này rõ ràng là kẻ ngoại lai sống sót, ngươi lại nhận giặc làm cha, thật là nực cười hết mức. Mật thất Lâm gia ta, sao có thể để vạn người dòm ngó? Đây là lão tổ Lâm Phúc Sinh, nhân vật từ 500 năm trước, vì cầu nguyên anh mà chủ động bế quan. Linh huyền Địa Hỏa Cốc vốn là của lão tổ, phong ta làm lão tổ Lâm gia sao? Lâm Phúc Sinh, 3 nhà các ngươi ỷ thế hiếp người. Lâm gia đã nhận tổ quy tông. Hôm nay mau chóng lui đi, nếu không đừng trách bản lão tổ lật mặt vô tình. Kẻ sống sót hèn mọn từ năm xưa, căn bản sẽ không tốn thời gian mài giũa thần thông. 3 người chúng ta nên hợp lực loại bỏ hắn, cùng chia nhau linh quyền. Chuyện này, vậy là bay màu rồi sao? Rõ ràng là một tên trộm lẻn vào Lâm gia lấy trộm tâm hỏa, lại được cả tộc Lâm gia tôn làm lão tổ, chỉ vì lúc Lâm gia rơi vào nguy cơ diệt tộc, vừa khéo hắn phá đất mà ra. Gia chủ trong lúc cấp bách đã nói dối hắn là tiên nhân Lâm gia từ 500 năm trước. Hắn không những không vạch trần, mà còn thuận thế ra tay, xử lý gọn 3 kim đan, uy chấn tại chỗ. Quản gia phái Tinh Hà, Tam Huyền giáo đều đã tan biến. Từ nay về sau, đảo Hoang Minh chỉ có Lâm gia ta đứng đầu. Lâm Trường Phong ngụy tạo gia phả, biên Lý Thanh thành tổ tiên của Lâm gia. Trong tộc trên dưới đều tin tưởng không chút nghi ngờ.
Chỉ có Lâm Trường Phong và Lý Thanh tự hiểu với nhau. Lão tổ, con có một việc thỉnh cầu. Nói đi, khẩn cầu lão tổ nhận An Phong làm đồ đệ. Con bé thiên từ chắc tuyệt, chắc chắn sẽ không làm nhục danh tiếng của lão tổ. Thân phận này dù sao cũng là giả. Nếu muốn duy trì mối quan hệ hợp tác ổn định, nhận đồ đệ đúng là một lựa chọn tuyệt vời. Hơn nữa ta chưa lấy được Như Tinh Hỏa, gián tiếp khiến cha của Lâm An Phong cuốn vào loạn lưu. Đây là nhân của ràng buộc, không thể không giải quyết. Đệ tử bái kiến lão tổ sư phụ. Thiên tư của con rất tốt, là thiên linh căn hệ kim tinh khiết. Tuy không phù hợp với công pháp hệ thủy của ta, nhưng cũng không sao, công pháp trúc cơ ngũ hệ ta đều không thiếu. Nhớ kỹ, ta tu đạo đến nay trước sau đã nhận 2 đồ đệ. Con sẽ là đồ đệ thứ 3 của ta. Vậy 2 vị sư huynh sư tỷ của con đâu ạ? Đang luân hồi rồi. Việc nhận đồ đệ đã xong, mối quan hệ giữa Lý Thanh và Lâm gia đã ổn định. Hiện có 2 việc cần con đi làm. Một là thu thập đủ số lượng tinh thần linh dịch kết anh, 2 là thăm dò tin tức về Vô Xích Phong. Tinh thần linh dịch là một tài nguyên tu luyện quan trọng trong âm dương không vũ. Cần tu sĩ đứng ở đỉnh núi gần với cực thiên, giơ cao vi gian cương trường, tốn thời gian ngưng luyện mới có thể hội tụ. Lão tổ, việc thu thập tinh thần linh dịch hoàn toàn dựa vào việc tích lũy thời gian. Hiện nay bọn con đều dùng tinh du hạn để tụ dịch, hiệu quả tốt nhất. Nhưng để gom đủ lượng kết anh thì không dưới 1000 năm. Ta thường xuyên ngủ say, thời gian là thứ dư dả nhất, con cứ việc thu thập. Sư phụ thật sự có bản lĩnh lớn. Lý Thanh tiếp tục yên ổn thu thập vô tâm hỏa, thỉnh thoảng chỉ dạy đồ đệ, phần lớn thời gian nghiên cứu Hoàng Khúc Minh Liệt trận. Đây là linh khí sư phụ dùng lúc trẻ, nay đã không dùng đến nữa rồi. Con đã trúc cơ cũng có thể điều khiển dụng cụ đặc biệt linh khí, hãy chọn vài món đi. Xem ra con thích hợp tu luyện kiếm đạo. Kiếm hoàn này ta chỉ dùng để phòng thủ, nhưng đối với ta mà nói, kiếm hoàn tác dụng không lớn. Giao cho con, hãy chăm chỉ tu luyện. Tạ sư phụ, con bé vẫn chưa biết sự quý giá của kiếm hoàn. Ngay cả ở Ngũ Đại Tiên Tông, người vừa vào trúc cơ mà có được kiếm hoàn này cũng là độc nhất vô nhị. Sư phụ, đệ tử tu luyện kiếm đạo nên va chạm với người khác. Muốn ra ngoài rèn luyện, con là muốn tìm người cha mất tích của mình đúng không? Cha bị cuốn vào loạn lưu không gian, cơ hội sống sót mong manh. Nhưng con quả thật có ý muốn tìm kiếm, nhưng chủ yếu là muốn cũng sẽ nghe ngóng giúp sư phụ tin tức về Vô Xích Phong. Việc cha con mất tích có một phần nhân của ta trong đó, con cứ cầm lấy đi. Nếu không có địa linh đỉnh, ta cần xuống sâu dưới lòng đất tìm hỏa, tốn thời gian công sức không nói, có khi còn bay màu. Tiếp theo là tìm thứ cuối cùng để kết anh, đó chính là Vô Xích Phong. Phía bên kia, Hắc Giao tỉnh lại sau giấc ngủ say. Đã đến thời khắc đăng xuất. Mạo Nguyên anh ta anh minh một đời, tiễn đi 2 đời anh tử, nay không ngờ cũng bị anh tử tiễn đi. Thật sự buồn quá. Trước đó ngươi cũng có pháp môn trường sinh, ngươi nghĩ sao? Con muốn tu Thiên Ma đạo, hy vọng lão gia giúp con. Thiên Ma đạo, đạo này là một cách hay, thọ nguyên thiên ma dài lâu và thăng tiến nhanh, bất tử bất diệt. Chỉ là cuối cùng sẽ có lúc lạc lối, trở thành cỗ máy xử lý. Không phải là trường sinh mà ta mong muốn, đạo này không đổi. Lão gia sau này nhất định thành đại năng tiên đạo, tu vi thâm hậu, giúp con ổn định ý thức chân linh chắc không khó. Đến lúc đó con có thể tái tạo nhục thân, lại cầu tiên đạo. Cho dù ý thức của con bị lạc lối, lão gia thông hiểu thiên ma giải ấn, cũng có thể khống chế con không đến nỗi thực sự trở thành khí sát lục. Người nghĩ cũng chu đáo đấy. Lão gia có cự ma quan, đợi con đăng xuất, có thể đưa xác con vào trong đó nuôi thành du thi. Con sẽ chiếm giữ du thi đó, nuốt chửng ý thức mới sinh hóa thành thiên ma. Con đã suy nghĩ kỹ chưa? Hóa thiên ma rủi ro không nhỏ đâu. Những năm qua con luôn chuẩn bị cho việc này. Con có nắm chắc thành công. Vật này chắc có duyên với ngươi. Ngươi tu thiên ma đạo chính là dùng được. Còn thiên ma ta cưỡi năm xưa có thể coi là tay sai cho hồn ngươi. Tôn hồn phiên nằm trong tay ngươi, uy lực không nhỏ đâu. Đa tạ lão gia. Lão gia, xác của con đã thành du thi, có thể giúp con nhập thiên ma đạo rồi. Chỉ hơn 40 năm đã nuôi ra kim đan, công du thi vào cự ma quan đúng là bảo bối tốt.
Giờ con có thể nhập vào xác đó khoảng 10 mấy năm. Chắc chắn thành đại âm ma, thực lực sẽ vượt xa con năm xưa. Tùy ngươi sắp xếp. Hắc Giao đem luyện thi và âm ma tầng thứ nhất, toàn bộ thu vào tôn hồn. Lấy con thiên ma Lý Thanh thu được năm xưa làm chủ hồn, dùng cự ma quan để nuôi dưỡng âm ma và luyện thi. Thực lực của Hắc Giao này đã đột phá, đứng vào hàng ngũ đại đệ tử của Ngũ Đại Tiên Tông. Cung nghênh lão tổ xuất quan. Vô Xích Phong tình hình thế nào rồi? Vô Xích Phong khó tìm, chỉ có những đỉnh núi cao đâm vào vô cực thiên mới có thể hội tụ ngọn gió này. Nhưng loại đỉnh núi này rất hiếm. Dưới Nguyên Anh, chỉ dựa vào Bích Cương Phù mới có thể vào Thanh Cương Thiên. Từ Cương Thiên vẫn chưa thể tới được. Hiện nay vài nơi có Vô Xích Phong nổi tiếng, hầu như đều bị Nguyên Anh chiếm giữ, xây dựng thành đạo trường. Không cần quan tâm nơi Nguyên Anh chiếm giữ, hãy tìm nhiều đạo không chủ hoặc nơi có Vô Xích Phong của thế lực Kim Đan. Vậy thì chỉ có thể đến đảo Thất Lạc để tìm thôi. Thế nào là đảo Thất Lạc? Các đảo được kết nối bằng lối đi cực thiên, nhưng lối đi không ổn định. Nếu vì biến cố ở cực thiên khiến lối đi bị đứt đoạn trăm năm không thông thế giới ngoài, thì chính là đảo Thất Lạc. Còn có lối đi cực thiên của vài đảo Thất Lạc. Chỉ có Thanh Cương Thiên biến mất, Từ Cương Thiên vẫn còn đó. Nguyên Anh có thể qua lại. Hắn tu luyện nguyên cương này chính là có thể qua Từ Cương Thiên. Lúc này mới biết, năm xưa truyền pháp các và Trịnh Thanh truyền thụ công pháp, có lẽ đã có thâm ý từ sớm. Ngươi có thể chuyên môn thăm dò Thanh Cương Thiên đó. Một đoạn Tử Cương Thiên vẫn tồn tại ở đảo Thất Lạc. Sau khi lão tổ Lý Thành sắp xếp hướng tìm kiếm, đã một mình bỏ ra 3 năm thời gian đi khắp những nơi cực thiên của đảo Hoang Minh. Trên đường đi tuy tình cờ gặp vài luồng Vô Xích Phong, nhưng so với nhu cầu của hắn, chẳng khác nào muối bỏ bể. Cách tìm Vô Xích Phong thế này đúng là cách ngốc nghếch. Nếu chỉ dựa vào nguyên cương mà tìm thấy Vô Xích Phong và chính khiếu kết anh thì cũng quá đơn giản rồi. Chớp mắt lại qua 10 năm. Trong thời gian đó, Lý Thanh thỉnh thoảng nghe tin tức của Lâm gia, đi kiểm tra lối đi cực thiên. Thỉnh thoảng có thể thu hoạch được một ít Vô Xích Phong, nhưng phần lớn thời gian là không thu hoạch được gì. Lão gia tử đã đưa ra quyết định trái với tổ tiên, không chỉ tôn hắn làm lão tổ, mà còn đưa cháu gái ruột bái sư học đạo. Mà hắn cũng vì sự gửi gắm của người cha, dưới sự dạy dỗ tận tình, thiếu nữ đã sớm thoát thai hoán cốt, trưởng thành thành tu sĩ có thể đảm đương một phía. Sư phụ, đệ tử đã về. Trúc cơ hậu kỳ có kiếm hoàn này để xử lý kẻ địch vượt cấp, chắc chắn không có vấn đề gì. Mười mấy năm trước, đệ tử có duyên vào một nơi kiếm trì, có được một môn bí thuật kiếm tâm vô nhị. Cảm nhận được sự ra đi hay còn ở lại của người thân, cũng có thể khóa định phương vị đại khái của họ. Nhờ thuật này mà con biết cha vẫn còn sống. Cha con còn sống thì không sao rồi, con cứ việc đi tìm. Trên đường đi nếu gặp bất kỳ trở ngại nào, đã có sư phụ chống lưng cho con. Đa tạ sư phụ. Đệ tử chuyến này chỉ để tìm cha. Thời gian ngắn em là không thể về Địa Hỏa Cốc, không thể thường xuyên thỉnh an sư phụ. Mong sư phụ lượng thứ. Nếu có một ngày ta lặng lẽ rời đi, Lâm An Phong chắc cũng sẽ cố chấp tìm ta như thế này nhỉ. Lâm An Phong dựa vào cảm ứng kiếm tâm vô nhị, tìm được một lối đi cực thiên của Tử Cương Thiên. Càng đến gần, cảm ứng bên trong càng thêm mãnh liệt. Cha chắc chắn đang ở phía đối diện lối đi, trên đảo Thất Lạc. Tầm mắt của cha con ở một đảo Thất Lạc chỉ còn lối đi Tử Cương Thiên. Lâm Hữu Minh thật là có phúc khí. Trong Tử Cương Thiên, chỉ có Tân Tư Nguyên Cương của sư phụ có thể đi qua. Làm phiền sư phụ đi một chuyến, đưa cha con ra ngoài. Việc này chỉ là chuyện nhỏ thôi. Gần đây Lâm gia ít có tin tức về đảo Thất Lạc, ta cũng đang thấy buồn chán, vừa hay đi một chuyến. Con hãy âm thầm thám thính thực hư của đảo này trước. Lão gia, đảo này tên là Thiên Hạ Đảo. Trên đảo không có thế lực Nguyên Anh, nhưng đảo này kỳ lạ ở chỗ đầy vòng xoáy không gian. Không ít người bị cuốn vào loạn lưu đều chui ra từ đây. Tu sĩ Kim Đan đa phần từ đây mà đến. Ở giữa đảo, phát hiện ngọn núi cao ngất trời màu vàng pha đen, đâm thẳng ra ngoài cực thiên, có trận pháp bảo vệ, uy năng khủng khiếp. Lẽ nào là một ngọn Tân Lạc Phong? Đúng thật là một ngọn Tân Lạc Phong. Trong phong không chừng có truyền thừa tiên đạo không tồi. Nếu ta muốn phá trận này, vẫn phải thăng tiến thành thượng cổ trận sư, không vội được. Nơi này chắc là hòn đảo cha con đang ở. Con có thể đi tìm ông ấy rồi. Đa tạ sư phụ. Cha!
An Phong, là An Phong đây sao? Con nói là sư phụ con sao? Cũng chính là Kim Đan lão tổ nhà ta sao? Đích thân băng qua lối đi Tử Cương Thiên, đưa con đến tìm cha sao? Sư phụ còn có thân phận khác, cha đừng hỏi nhiều, cứ coi sư phụ là Kim Đan lão tổ của Lâm gia là được. Sư phụ là người cực kỳ tốt, có thể nuôi dạy con gái ta xuất sắc thế này. Đúng là một sư phụ tốt, đáng để ta kính trọng. Bái kiến lão tổ. Không cần nói nhiều, thọ nguyên của ông không còn nhiều, đừng trì hoãn nữa, đưa ông về địa hỏa cốc trước rồi tính. 5 năm tham ngộ, Hoàng Khúc Minh liệt trận và cấm chế thượng cổ đã hòa quyện, thông suốt binh quang. Cuối cùng hắn cũng tổng hợp trận lý làm một, bước vào cảnh giới thượng cổ trận sư. Bước vào bước này của thực không dễ dàng. Hơn 1 năm trước, Lâm Trường Phong đã qua đời vì tuổi già, Lâm Hữu Minh kế nhiệm tộc trưởng, Lâm An Phong nhắm tới Kim Đan thượng phẩm. Nay đã hấp thụ từ linh tuyển trong địa hỏa cốc, một luồng linh cơ vào khiếu. Ta phải một mình đến đảo Thiên Hà, ngắn thì 3 năm 10 năm, dài thì 100 năm mới quay về chỗ con. Chuyện kết đan phải tự mình đi giành lấy, nhưng không cần gấp, tuyệt đối không được vội vàng kết đan. Nếu rơi vào đường cùng, đã có sư phụ lo cho con, tìm cho con 1-2 luồng linh cơ không thành vấn đề. Đa tạ sư phụ. Hóa ra lại là một trận trong trận. Dựa vào sức của ta khó mà phá từ bên ngoài, chỉ có thể tìm chỗ yếu để lách qua, cấm chế đi vào trong lấy trận. Đạo hữu cho đến nay vẫn xa lạ, thứ cho ta mắt kém, không nhận ra đạo hữu. Tại hạ Lâm Phúc Sinh, người ở đảo Hoang Minh. Cách đây không lâu so tài với người khác, bị cuốn vào loạn lưu không gian, may mắn lên đảo. Hóa ra là Lâm đạo hữu. Tại hạ là tu sĩ bản địa của Trường Hận Thiên Hạ đảo, cùng 2 vị đạo hữu cùng lập Thiên Hiệp Minh. Đạo hữu chi bằng vào Minh Điện nói chuyện. Vậy thì làm phiền đạo hữu rồi. Thiên Hiệp Minh ngoài ta ra, còn có Hứa Phong Quốc, Mê Tình Nghĩa, 2 vị thượng chân. Hứa đạo hữu cũng là bất ngờ lọt vào loạn lưu không gian, bị kẹt ở hòn đảo này. Bình thường đa số là ngủ say. Mễ đạo hữu đang quan sát tình hình cực thiên, xem có lối đi cực thiên nào xuất hiện không. Trường đạo hữu có biết lai lịch hòn đảo này không? Nghe lời Hứa thượng chân ngôn, có lẽ liên quan đến công pháp âm dương không vũ của Tiên Quỳnh Tông năm xưa. Nhưng ta tu đạo đến nay vẫn chưa từng rời khỏi đảo, nên không rõ chuyện bên ngoài. Đạo hữu vừa nghiên cứu thượng cổ trận pháp, chẳng lẽ am hiểu dụng cụ đặc biệt? Biết một chút. Tốt quá rồi, cổ tịch ghi lại. Trong núi có kiếm chỉ của Tiên Quỳnh Tông, bên trong dấu thần thông, tinh la độn quang, có thể bay lên Tử Cương Thiên. Nếu đạo hữu có thể phá trận, chúng ta có lẽ mượn đó rời khỏi đảo. Hóa ra là vậy. Ta nguyện dốc lòng nghiên cứu trận này, mong lúc sinh thời có thể giải được, cùng tu luyện thần thông rời đảo. Nếu đạo hữu giúp chúng ta, ắt có hậu báo. Ngũ Đại Tiên Tông động hư chân quân, đa số đã từ âm giới trở về, không biết Ngọc Châu đang là thịnh thế nào. năm, cuối cùng cũng giải được cấm chế nơi này. Trận pháp trong núi của đạo hữu, ta thực sự lực bất tòng tâm, chi bằng an tâm chờ kết quả biến động lần này. Ta có ý ngủ say, đạo hữu không thử lại sao? Không thử nữa, thật đáng tiếc. Bất kể kết quả biến động lần này thế nào, đều không thể ảnh hưởng đến sự ổn định của ta. Dù cần thêm 3-50 năm nữa, thông đạo thông với thượng cổ trấn khác, phái trận này cũng cần 20-30 năm. Khi đó ta chắc chắn sẽ an toàn với cửu khiếu. Hắn rõ ràng là một thượng cổ trận sư, dốc lòng nghiên cứu suốt 33 năm, lại vào ngày phá cấm giả vờ bất tài mà rời đi. Khi mọi người thất vọng buông lỏng cảnh giác, hắn âm thầm quay lại vào đêm tối gió cao. Mê Yên trận chỉ là chuyện nhỏ. Tân Lạc Phong do thiên thạch hóa thành. Động phủ này là do Tiên Quỳnh Tông xây dựng, hay là từ thiên ngoại mang tới? Lão gia, trong núi của thực có một tòa động phủ, nhưng không có gì kỳ quái, không giống với bất kỳ phong cách tông môn nào ta biết. Không giống nét bút của Tiên Quỳnh Tông, nhưng mà Tiên Quỳnh Tông lại để lại nhiều kiếm chỉ trong đó. Sâu trong động phủ còn có một linh tuyền,
Phía trong cùng có lối đi lên đỉnh núi, nhưng bị thượng cổ trận pháp phong tỏa, ta không vào được. Trận này có thể giải, độ khó thấp hơn nhiều so với đại trận ngoài núi. Năm đó Tiên Quỳnh Tông không phá được trận này vì không mang theo thượng cổ trận sư, chỉ dựa vào trận bàn cưỡng ép. Đương nhiên là vô công mà về. Câu duyên ở đây không cần vội vàng, ta nên dốc toàn lực ngưng kết cửu khiếu kim đan, thành tựu nguyên anh. Đợi sau khi kết anh rồi thong thả khám phá cũng không muộn. Nơi này hội tụ lượng lớn vô xích phong, đúng là nơi để ta kết anh. Năm thứ 44 của biến động, cương phong cuối cùng cũng bắt đầu tan đi. Việc chúng ta cần làm tiếp theo là giảm bớt biến số. Hành động thôi, thông đạo sắp mở rồi. Có kẻ mưu đồ độc chiếm cơ duyên tiên phủ, nhắm vào danh sách cũ. Xử lý thêm vài người nữa, đảo này sẽ là vật trong túi hứa ra ta. Ở phía bên kia, Lý Thanh năm thứ 60 đã đến tận cùng. Ha ha, mỗi lần cải lão hoàn đồng đều là lúc ta sướng nhất, cho ta cảm giác ưu việt tràn đầy. Nhưng đời thứ 7 này khác với những đời trước. Tạm thời ta tên là Lý Nhược Thủy, danh tính ngụy trang vẫn là Lâm Phù Sinh. Cơ thể trẻ trung đúng là tốt. Cứ đà này, trong 15 năm ta chắc chắn có thể kết anh. Năm thứ 45 của biến động, Thiên Hạ đảo thông ra ngoài, thông đạo đã chính thức được đả thông. La Cửu, ngươi cầm tín vật của ta, mau chóng đến Thiên Lăng đảo, giao cho gia chủ Hứa gia. Nhất định hoàn thành sự ủy thác của thượng nhân. Những năm qua kim đan trên đảo đều đã lộ diện, đa số đã bị chúng ta khuất phục. Chỉ có 3 người trốn thoát, nhưng đều bị trọng thương, không làm nên chuyện gì lớn đâu. Thực ra còn một vị kim đan chưa xuất hiện là ai? Hoàng Minh đảo, Lâm Phù Sinh, người mất từ sau khi thông đạo được mở, vẫn chưa từng lộ diện. Hoàng Minh đảo là hòn đảo nghèo nàn, không nuôi nổi kim đan quá mạnh đâu. Không đáng ngại, chúng ta chỉ cần trấn thủ thông đạo này, phòng ngừa tin tức lọt ra ngoài. Đợi lão tổ nhà ta đích thân tới là có thể hoàn toàn phong tỏa nơi này. Tài nguyên trên đảo sẽ thuộc về chúng ta. Thật là một tòa thượng cổ đại trận. Tiên Quỳnh Tông của nhiên không đơn giản. Đừng để lộ thông tin nơi này. Nếu để Bồng Lai Tông, Cửu Chân Minh, Thiên Hưng giáo biết được, hai ta chưa chắc đã giữ được đâu. Yên tâm, thông đạo vừa phong tỏa, một con ruồi cũng không bay vào được. Ta xem trận này, Tiên Quỳnh Tông bố trận dường như không phải để bảo vệ truyền thừa, mà là để trấn giữ thứ gì đó sâu hơn. Lúc họ rút đi cũng không hủy trận. Biết đâu dầu cơ duyên động hư, tìm trận đạo tông sư, hay 30 năm tìm điểm yếu. Ta và ngươi cùng cưỡng ép tấn công, trong 10 năm chưa chắc đã không xé ra được một kẽ hở. Lý Thanh không cam lòng chỉ là nội anh, vì Bạch Liên Tiên Tông từng có ghi chép, nội anh dựa vào sức mình phá đan mà ra, mới có được căn cơ viên mãn như Quy Căn Đằng. Nguyên Anh, có kẻ cướp Nguyên Anh. Kẻ nào dám dưới mí mắt ta cướp đoạt cơ duyên, phá hỏng tiên đồ của ta, thật to gan. Trận thế thật lớn. Nguyên Anh của người này không hề tầm thường. Nguyên Anh dị thường, dù nhục thân bị hủy, cũng có thể từng bước tu luyện lại, tiếp tục con đường tiên đồ. Hai người này 13 năm trước mới tới Nguyệt Ánh Sơn, lại phá trận nhanh như vậy. Hóa ra là do ta kết anh động tình quá lớn, khiến đại trận lộ ra sơ hở.
bị bọn họ cưỡng ép xông vào. Lâm Phù Sinh ở Hoàng Minh đảo bái kiến hai vị chân nhân. Lâm Phù Sinh, ngươi lừa ta khổ quá, ngươi căn bản chưa hề ngủ say. Ngươi rõ ràng là nhắm tới cơ duyên của Nguyệt Ảnh Sơn mà đến. Căn bản không phải bị không gian loạn lưu cuốn trôi tới đây. Hóa ra là Lâm chân nhân. Chúc mừng kết anh thành công. Lâm chân nhân là thượng cổ trận sư phải không? Đúng vậy, cho nên ngươi nhắm tới truyền thừa trong núi mà đến. Hay là mượn sức mạnh truyền thừa để kết anh? Truyền thừa trong núi vốn vô chủ, ta có được thì sao? Mà không có được thì đã sao? Ngọn núi này đã sớm bị Hứa gia ta chiếm giữ. Ta tốn 13 năm phong đảo phá trận, lẽ ra nó phải thuộc về ta. Lâm chân nhân nếu có được truyền thừa, giao ra là được. Hai chúng ta tự khắc sẽ để ngươi đi. Ha ha, nếu hậu bối Hứa gia phá trận vào trước thì là câu duyên. Bắt theo ta được biết, các kim đan khác trên đảo cũng từng thử phá trận, nhưng đều thất bại. Theo lời ngươi nói, kim đan trên đảo đều có thể chiếm hữu Nguyệt Ảnh Sơn sao? Nếu ta không có được truyền thừa thì sao? Vậy thì mời Lâm chân nhân ở lại trên đảo thêm một thời gian. Đợi hai ta lấy hết truyền thừa, sẽ thả người. Tiếc quá, ta có một hậu bối thiên tư chắc tuyệt, nhưng tuổi đã cao. Nếu ta không về, sợ là lỡ mất cơ hội kết đan. Mong Lâm chân nhân nể mặt hai ta. Có nể mặt hay không nói sau, hai vị chân nhân hà tất phải nói lời hoa mỹ như vậy. Tranh giành đại đạo vốn chẳng có đạo lý. Xem ra Lâm chân nhân muốn đối đầu với Hứa gia đến cùng rồi. Sớm nên như vậy, nói nhảm với hắn làm gì? Khi hắn kết anh đã mất kiểm soát linh lực, đâm sầm vào đại trận trên không, khiến trận pháp xuất hiện sơ hở. Hai vị nguyên anh chân nhân họ Hứa và Hoàng nhân cơ hội lẻn vào, ép hắn giao ra truyền thừa trong núi. Sớm nên như vậy, nói nhảm với hắn làm gì? Ha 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 ha. Hai ta dùng uy áp nguyên anh, vốn muốn không đánh mà thắng. Nhưng kẻ này vừa mới kết anh mà đối mặt nguyên anh lại chẳng hề sợ hãi. Chẳng lẽ có chỗ dựa khác? Hay là mưu đồ dựa vào mê yên trận để nhốt chúng ta? Hứa chân nhân lo xa rồi. Lâm Phù Sinh chỉ là kẻ già cỗi ở Hoàng Minh đảo, dù có tư chất bát khiếu kết anh, cũng khó địch lại hai ta liên thủ. Nếu hắn xuất thân từ Ngũ Đại Tiên Tông, ta còn ém ngại thần thông biến hóa của hắn. Nhưng dù vậy, hai ta vẫn đủ sức rút lui an toàn. Trận pháp này chỉ còn lại chút sương mù thôi, không đáng nhắc đến. Nếu đã không ra tay, vậy để ta trước. Tán tu của Nhiên là con đường hoang dã. Đạo nghịch phản, thú vị đấy. Người này không dùng kiếm, hỗn loạn không có hệ thống, tuyệt đối không phải truyền thừa Đại Tiên Tông. Chẳng qua là may mắn bắt khiếu kết anh nên pháp lực thâm hậu thôi. Hoàng chân nhân không cần nương tay, liên thủ thôi. Tam Nguyên Lôi. Huyền khí pháp y, một món dụng cụ đặc biệt huyền khí không chặn được Tam Nguyên Lôi của ta đâu. Cũng chỉ có chút uy lực này thôi sao? So với vô ảnh hư lôi của Lý Ngạn Vũ thì kém xa.
Hoàng chân nhân đừng khinh địch. Hắn vừa phải chống đỡ không gian vừa đấu pháp với ngươi. Pháp lực tiêu hao rất lớn, dẫn dắt ma sư. Phù sinh tâm kiếm khởi. Hứa chân nhân. Tài nguyên ở âm dương không vũ này nghèo nàn quá. Nguyên Anh được nuôi dưỡng ở đây, thực lực tu sĩ kém xa đại thiên địa. Chạy. Thiên Hạ Đảo, tin tức không lâu nữa sẽ truyền đến tai các thế lực lớn. Nhưng các cao hứa gia không thể bỏ mặc. Thần thông của Lâm chân nhân không tầm thường. Em là lai lịch lớn lắm. Tuyệt đối không phải lão tổ Lâm gia ở Hoàng Minh đảo kia. Có thể chứng kiến thần thông của Huyền Môn Đại Tiên Tông. Lão Hoàng thua không oan. Tâm phục khẩu phục. Giữ ngươi một mạng chỉ để hỏi vài chuyện. Ngươi có muốn nói không? Đừng cầu ta tha mạng cho nhục thân. Chỉ cầu cho Nguyên Anh của ta được chuyển sinh. Chân nhân hỏi gì? Ta sẽ trả lời nấy. Tốt, Lý Thanh từ miệng Hoàng chân nhân biết được. Tân Lạc Phong ở Thiên Hạ Đảo là một trong 9 ngọn núi của Thiên Ngoại Tiên Phủ năm xưa. Bên trong ẩn chứa câu duyên tinh thần nguyên khí, giúp tu sĩ đạt đến động hư. Hắn quyết ý chiếm giữ ngọn núi này, ý đồ tu luyện đến nay. Tộc trưởng, tin mừng, lão tổ đột phá Nguyên Anh rồi. Sư phụ kết anh rồi. Cho dù có lượng lớn tu sĩ Nguyên Anh tới đánh, muốn phá trận này cũng tuyệt đối không dễ. Sư phụ, là con đây. Là An Phong đây, đệ tử bái kiến sư phụ. Tốt. Mau đứng dậy đi, xem căn cơ của con. Chắc chắn có thể kết thất khiếu kim đan, không vấn đề gì. Trong núi có một hồ linh tuyền có thể cung cấp linh cơ cho con. 10 mấy năm sau địa hoạt cốc còn một luồng nữa, ta gần. Đây tiếp quản tín vật của một Nguyên Anh chân nhân họ Hoàng, nắm giữ vài hòn đảo không của hắn. Mượn thế đi một chuyến, chắc chắn có thể gom đủ luồng linh cơ cuối cùng, thành tựu thất khiếu kim đan. Đa tạ sư phụ, nhưng chuyện kết đan của đệ tử không vội. Đệ tử nghe tin sư phụ kết anh, liền tức tốc chạy tới, lại phát hiện cục diện Thiên Hạ Đảo đã loạn. Bên ngoài đồn rằng Bồng Lai Tông, Cửu Chân Minh, Thiên Tâm Giáo và nhiều Nguyên Anh lâu năm đều đang dòm ngó Nguyệt Ảnh Sơn, lại làm kinh động cả vùng âm dương không vũ. Như vậy cũng tốt, 3 đại thế lực đều có ý với Nguyệt Ảnh Sơn. Bọn họ kìm hãm lẫn nhau, đại khái sẽ không cưỡng ép tấn công Nguyệt Ảnh Sơn. Không sao, giữ được thì giữ, không giữ được thì giúp, cùng lắm là trốn vào Cửu Trọng U Trì. Chẳng ai làm gì được chúng ta. Lâm An Phong lại kể tỉ mỉ những chuyện lớn trong 80 năm qua. Trong đó, việc thông đạo Mục Quang Đảo biến mất đã thu hút sự chú ý của Lý Thanh. Mục Quang Đảo chẳng lẽ là hòn đảo cứ mỗi 30 năm có thể kết nối với dương giới một lần? Chính là hòn đảo đó. Trong lịch sử nó từng nhiều lần mất liên lạc, vài trăm hoặc ngàn năm mới mở lại thông đạo. Đó là con đường để ta trở về Trường Sinh Thiên mà. Giờ đây dù có tu thành Nguyên Anh hậu kỳ, cũng không thể về Ngọc Châu được nữa. Tin đồn Thiên Hạ Đảo Nguyệt Ảnh Sơn giấu truyền thừa thiên ngoại đã lan truyền khắp nơi, dù thu hút nhiều tu sĩ Nguyên Anh dòm ngó, nhưng không ai dám cưỡng ép xông vào. Đôi khi có người ở ngoài đại trận cầu kiến, đều do Lâm An Phong ra mặt từ chối. Lâm Phù Sinh nếu còn không ra mặt, đừng trách ta vô lễ. Hắn là tán tu đi một mình, mời cao thủ phá trận tới. Chính vì hắn là tán tu nên mới tốt. 3 đại thế lực không bị gánh nặng, chỉ đợi sau khi thành công sẽ hưởng lợi. Sư phụ, bên ngoài có một Nguyên Anh liên tục công kích trận pháp ngoài núi.
dường như muốn cưỡng ép xông vào. Đừng quan tâm hắn, con cứ lo việc của mình đi. Ha ha ha, thành công rồi. Hắn bế quan 3 năm, thấu hiểu thượng cổ trận pháp, một hơi xử lý Nguyệt Ảnh Sơn ở Thiên Hạ Đảo, cấm chế đóng kín thông đạo cổ xưa. Phía trên chẳng có gì cả, chỉ có vài tấm bia đá, trên đỉnh còn một số cấm chế, ngăn cản ta không thể đi qua. Mày có nghịch pháp, người biết tự hủy. Bộ sinh liên, thật huyền diệu. Cách truyền pháp này có hiệu của Quán Đỉnh, trực tiếp giúp ta nhập môn thần thông bộ sinh liên này, tiết kiệm được 20 năm công sức. Ta đi khắp các bia đá mà chẳng có cảm ứng gì, vẫn là lão gia lợi hại. Đúng là một Thiên Lâm Thủy Quốc tuyệt vời. Thiên Lâm Thủy Quốc vốn không có sức tấn công, cũng chẳng tốn hỏa lực. Bắt khi Thiên Lâm chi dực từ Thủy Quốc hạ xuống, uy lực của mọi thần thông thủy khí sẽ tăng mạnh. Tâm Nhãn Thần Tông, tông môn thiên ngoại hay là phải yên diệt ngũ. Bên trong hồ linh cơ huyền khí giấu hàng chục luồng linh cơ. Vừa hay để An Phong dùng kết đan. Cái bình này có chút kỳ quái, trông giống huyền khí lại giống chân khí, thậm chí còn không giống pháp bảo, có vẻ không thể tế luyện. Kỳ lạ, thật kỳ lạ. Hóa ra tin đồn là thật, chỉ cần có 13 tấm ngọc bài là có thể tìm thấy tiên các từ trong không gian loạn lưu. Truyền thừa thiên ngoại ta lấy được rồi, nhưng nơi này vẫn không thể để nguyên anh khác vào. Nếu không chuyện ta có ngọc bài bị lộ, sẽ lại thêm không ít rắc rối. Sư phụ, đệ tử nên kết thất khiếu kim đan hay cửu khiếu? Về lý thuyết con có cơ hội kết cửu khiếu, nhưng tìm vô tâm hỏa và vô xích phong rất khó. Tinh thần linh dịch cũng cần lượng lớn. Con có thể tự mình quyết định. Vậy kết thất khiếu vậy. Được, ta sẽ hộ pháp cho con. Mê mông, cũng đến lúc trấn áp đám nguyên anh bên ngoài rồi. Lâm Phù Sinh, đây là nơi động phủ của ta. Ngươi là kẻ nào dám quấy rầy sự thanh tĩnh của ta? Ta cái gì, láo xược. Ta không cần biết ngươi là ai. Ngươi tự tiện tới đây, còn cưỡng ép tấn công đại trận của ta, xông vào động phủ bế quan của người khác. Đây là mối thù một mất một còn. Lâm Phù Sinh giỏi lắm. Người mà ta mời đến, muốn bắt là bắt sao? Mạnh Vũ Kiệt phái Bồng Lai tới bái phỏng, mời Lâm chân nhân ra mặt gặp một lần. Hóa ra là Mạnh chân nhân giá lâm, nơi bế quan đơn sơ, không tiện mời chân nhân vào động phủ. Đây là lần thứ 2 ta tới thăm, muốn gặp Lâm chân nhân một lần, mà còn khó hơn gặp Động Hư chân quân. Lần thứ 2 chắc chắn là do đồ đệ ta cứng nhắc, bảo bế quan không tiếp khách, thế mà dám chặn chân nhân suốt 11 năm. Hôm nay mới ra, có chỗ nào mạo muội mong chân nhân lượng thứ. Tên này cũng quá ra mặt dày rồi.
Lời này nói ra ai mà tin chứ? Không biết Mạnh chân nhân tới đây có việc gì? Chân nhân, ta vì Ly Hiệu mà đến. Ly Hiệu đã bị ta xử lý rồi. Ly Hiệu hẹo thật rồi sao? Cưỡng ép tấn công đại trận của ta suốt 4 năm. Rõ ràng muốn nhân lúc ta bế quan để tiễn ta đi. Người này tuyệt đối không thể dung thứ. Hắn không phải Nguyên Anh Bồng Lai. Chẳng lẽ là quý phái sai khiến? Ha ha, hẹo thì hẹo thôi. Chuyến này ta đại diện cho phái Bồng Lai. Muốn đổi Tân Lạc Phong từ tay Lâm chân nhân. Tân Lạc Phong này có kiếm chỉ, linh tuyền. Đỉnh núi còn có Vô Xích Phong. Mạnh chân nhân định lấy gì ra đổi? Bồng Lai viện có đủ tinh thần linh dịch. Cho ta tu luyện tới Nguyên Anh trung kỳ, nếu không thì miễn bàn. Lâm Phù Sinh muốn dùng Tân Lạc Phong đổi lấy tinh thần linh dịch. Nếu nơi này thực sự là một trong 9 ngọn núi tiên phủ, Bồng Lai một khi vào núi sẽ biết rõ thực hư truyền thừa. Hắn sao dám đánh cược? Đúng vậy, nếu hắn dùng ngọc bài đổi linh dịch, Bồng Lai chắc chắn sẽ ra tay xử lý tại chỗ. Cách này không ổn. Lão tổ, xem ra Nguyệt Ảnh Sơn không phải 9 ngọn núi tiên phủ. Thực ảo. Thật mà như giả. Biết đâu chừng đây không phải Lâm Phù Sinh cố ý ra giá trên trời để đuổi mọi người đi sao? Ý của ngài là hắn đang che giấu. Đây chính là một trong 9 ngọn núi tiên phủ. Lâm Phù Sinh dùng Tân Lạc Phong đổi lấy tinh thần linh dịch. Ám chỉ ngọn núi này không phải một trong 9 ngọn núi tiên phủ. Nhưng lượng linh dịch khổng lồ như vậy, nhà nào cũng khó mà lấy ra được. Đây là toan tính của hắn. Ha ha ha. Ha ha ha, nếu hắn không dám nhận tức là chột dạ. Nếu dám nhận, chúng ta sẽ dùng cái giá có thể chấp nhận để cược lấy truyền thừa. Tinh thần tỷ đấu. Cái gọi là tinh thần tỷ đấu, do sư phụ thiết lập đài tỷ đấu tại Ngự Ngân Cốc. Các phía Nguyên Anh có thể mang tinh thần linh dịch làm tiền cược, thách thức quyền sở hữu Nguyệt Ảnh Sơn của hắn. Ha ha, trận này đúng ý ta. Tung tin ra ngoài đi. Người khiêu chiến không giới hạn số lượng, mỗi người đặt cược 5 năm phần tinh thần linh dịch. Nếu tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ tu sĩ cũng lên đài thì tiền cược tăng lên 10 năm phần. Cho dù ta thua, cũng có thể được chia một nửa. Cách thức tỷ đấu do người thắng định đoạt. Đây là Long chân nhân thắng sao? Đó là Lâm chân nhân. Lâm chân nhân lộ diện rồi. Tu vi của Lý Thanh không thay đổi, nhưng bộ sinh liên lại tiến thêm một bước. Nay một bước đã có thể bước ra bước thứ 2. Thế này còn đánh đấm gì nữa? Hóa ra là lão tổ Long Đình Tông đến Long Vị Sinh. Ông ta chắc chắn là người đầu tiên lên đài. Long Đình Tông là tông môn nhỏ, chỉ có một vị Nguyên Anh, đời đời duy trì dòng nước đỏ tinh thần linh dịch, không cầu đột phá, chỉ cầu truyền thừa không dứt. Ta không có ý với truyền thừa thiên ngoại, chỉ ngưỡng mộ kiếm đạo của Tiên Quỳnh Tông. Hôm nay đặc biệt đến thỉnh giáo Lâm chân nhân, mời. Trong này có 5 năm phần tinh thần linh dịch. Ta không giỏi chiến đấu, tự nhận không phải đối thủ của chân nhân, chỉ bằng mỗi người chúng ta chịu một đòn của đối phương. Không được làm hại mạng sống, không được di chuyển vị trí, thuần túy xem hiệu quả tấn công thế nào. Mọi người giao lưu hữu hảo, hai nhà chúng ta cũng không có thủ án. Cách tỷ đấu này rất thỏa đáng. Ta đồng ý rồi, khách đến là bạn. Mời Long chân nhân trước. Đắc tội rồi. Một món dụng cụ đặc biệt huyền khí tốt. Long chân nhân thủ đoạn bất phàm. Mời Lâm chân nhân ra tay. Đại Thành Long Cương Khê. Long chân nhân của có bản lĩnh. Không biết Lâm Phù Sinh làm sao phá được lớp phòng hộ kép này.
Lâm Phù Sinh muốn tìm ta sao? Trí tuệ của Lâm chân nhân, ta xa không bằng. Đa tạ đã nương tay. Đại Thành Long Cương Khê cũng không chặn nổi một giọt nước. Thứ Lâm Phù Sinh dùng tuyệt đối không phải thần thông hệ thủy bình thường. Người này chúng ta đều không địch lại. Long Vị Sinh tuy bại, nhưng vẫn chưa dò xét được bài tẩy của hắn. Một giọt nhân thủy đổi được 5 năm tinh thần linh dịch. Nếu nhờ Lâm gia thu thập, chắc mất 100 năm khổ công của tinh thần này đỉnh chóp thực sự. Lâm chân nhân dám nhận tinh thần bút đầu, quả là có đủ tự tin. Chỉ cần kiếm được tài nguyên tu luyện 10 năm, dù có nhiều Nguyệt Ảnh Phong cũng không lỗ. Xem ra tu sĩ độc hành Nguyên Anh sơ kỳ sẽ không xen vào chuyện này nữa. Tả chân nhân, tinh thần bút đầu do ông đề xuất. Giờ đến lượt Bồng Lai phái trổ tài. Tả chân nhân không lên thử sức với Lâm chân nhân sao? Ha ha ha. Không lẽ giờ lại để Mạnh chân nhân đến một nguyên anh trung kỳ đích thân ra tay sao? Thế thì mặt mũi Bồng Lai phái bị Tả chân nhân làm bay màu hết rồi. Nghe nói Công chân nhân bế quan ở Kiếm Trì đã lâu. Bồng Lai phái mời được lão thì lạ thật. Công chân nhân có vẻ không thiếu tinh thần linh dịch. Từ 100 năm vẫn dậm chân ở Nguyên Anh sơ kỳ. Ha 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 ha. Công chân nhân là để ngộ thêm thần thông, ngưng kết thượng thành thần thông đạo của nên mới chưa đột phá. Tầm các ngươi sao mà hiểu nổi. Hừ, ta và ngươi đấu một trận trên cao. Tinh thần linh dịch chuẩn bị sẵn đi. Phù Sinh tâm kiếm trong tiên thành, quả nhiên là kiếm tu. Trang sức mỹ lệ, chỉ là tạm thời thôi, không cần phải sợ. Ta đánh giá cao Lâm chân nhân quá rồi. Hắn sắc toang rồi. Ngươi thì biết cái gì? Lâm chân nhân đang dùng kế tiêu hao đó. Cung Dịch Thành đuổi theo, pháp lực sẽ tổn hao nhiều hơn. Đợi lão kiệt sức, La Thiên Tú xuất hiện, hạ đâu ván là cái chắc. Chức nữ hội La Thiên Tú chuyên luyện hộ cung châu. Nhìn tay ngươi kìa, La Thiên Tú của ta bị lộ do đối phương có chuẩn bị. Cũng là chuyện đương nhiên, cứ tiêu hao thế này, cuối cùng pháp lực của ta vẫn nhỉnh hơn một bậc. Người thắng vẫn là ta, và lại chưa cần dùng đến chiêu khác. Có vẻ hắn định làm ta cạn sạch pháp lực. Hừ, coi thường ta quá rồi đấy. Muốn mượn các thiên cương làm bẩn linh khí phi kiếm của ta, ý tưởng cũng hay đó. Hai thanh huyền khí phi kiếm. Người biết hơi muộn rồi. Hỏng bét. Liều mạng thôi. La ẩn phục, thôi bỏ đi. Có xử lý được địch hay không không quan trọng, thắng được tinh thần linh dịch mới là mấu chốt. Hắn kịch chiến với Cung Dịch Thành suốt nửa ngày, dù chưa thể hạ gục đối phương, nhưng nhờ pháp lực thâm hậu và nghịch âm tiễn tập kích thành công, đã giành được danh nghĩa Tân Thành. Hy vọng có thêm một Nguyên Anh sơ kỳ nữa. Rõ ràng là người không bằng người ta. Lâm Phù Sinh giấu bài quá kỹ, khắc chế hoàn toàn La Thiên Tú. Tính chuẩn hắn là kiếm tu, ta đã chiếm hết tiên cơ. Thua trận này đúng là do kỹ năng kém. Phải là Nguyên Anh trung kỳ mới có cơ hội thắng hắn. Mạnh chân nhân có muốn lên không? Lâm Phù Sinh này ta nhìn không thấu, và lại thua một trận,
sẽ mất một khoản tinh thần linh dịch không nhỏ. Ta lên dù có thắng, cũng phải bỏ ra thêm một khoản linh dịch nữa. Cái giá quá lớn, thôi bỏ đi. Bồng Lai phái không tranh nữa. Cổ chân nhân, Bồng Lai phái rút lui rồi. Nguyệt Ảnh Phong trông chờ vào các vị đấy. Nghe danh ông chân nhân đấu pháp vô song, sao không thử một lần? Cửu Chân Minh tới đây chỉ để ủng hộ thôi. Hơn nữa, Lâm gia đào Hoàng Minh vốn thuộc về Cửu Chân Minh ta. Đúng là lão cáo già. Quy định tinh thần bút đấu là nếu trong một tháng không ai thách đấu, thì Nguyệt Ảnh Phong thuộc về Lâm gia. Không còn gì bàn cãi nữa. Thoáng chốc nửa tháng đã trôi qua, vẫn không một ai dám lên đài thách đấu, ha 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 ha. Ha. Bài kiến Hoa chân nhân. Chẳng phải đồn là Hoa Quan Phật đang ngủ say chờ cơ duyên sao? Cuối cùng cũng tỉnh rồi. Hoa chân nhân đã 900 tuổi rồi, là nguyên anh trung kỳ thứ thiệt đấy. Lâm chân nhân của này khó thoát rồi. Ta đã tỉnh từ 1 tháng trước. Tình hình Lâm Phù Sinh ta đã rõ. Hôm nay đặc biệt tới hội ngộ hắn. Lâm Phù Sinh thủ đoạn phi phàm. Hoa chân nhân cẩn thận, không sao đâu. Ha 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 ha. Hậu sinh khả úy. Vào bút đấu của Thiên Tinh giáo ta không tiễn người đang xuất đâu. Thêm một phần danh nghĩa nữa ta sẽ cân nhắc. Ngông cuồng. Lâm chân nhân cẩn thận. Chiêu này ở đâu ra vậy? Một kích mà chưa đánh tan được bảo tượng. Hậu bối giỏi lắm, xem ra Tích Thủy Châu này là át chủ bài lớn nhất của ngươi. Tu La Thiên Tú của ngươi thường lấy pháp lực đè người. Nay ta cũng dùng pháp lực đè ngươi một phen. Thần thông cửa ra đi tên là Kim Mộc Chân Hỏa. Lửa bay màu này nước thường khó dập, lại có thể dùng pháp lực từ từ mài mòn nó. Lâm chân nhân phải cẩn thận chiêu bài của Hoa Quan Phật. Thần thông đó tên là Bảo Tượng Hỏa Trưởng. Biết thần thông của ta thì có ích gì? Ta vốn định dùng pháp lực thâm hậu đè người. Đây là minh mưu. Lâm chân nhân sắp bại rồi. Hoa chân nhân lấy pháp lực đè người, liên tục tấn công bằng Bảo Tượng Hỏa Trưởng. Cả sàn đấu không còn chỗ cho Lâm Phù Sinh đứng nữa. Lâm Phù Sinh chỉ có thể nhận thua thôi. Đây là thần thông gì vậy? Thần xác thật giả muốn mượn Kim Mộc Chân Hỏa để đánh lén à? Ngươi còn non và xanh lắm.
Lâm chân nhân sao không tránh? Không thể nào, ngươi ra tay từ lúc nào? Hoa chân nhân. Trong tinh thần bút đấu, ít nhất Hoa Quan Phật ở Nguyên Anh Trung Kỳ đã trấn áp toàn bộ tu sĩ tại đây, còn chưa kịp thở dốc, một đôi cánh từ dãy núi cuồn cuộn. Đảo Mục Quang không phải đã mất liên lạc sao? Tu sĩ dương giới lúc này lại ra không thể vào Âm Dương Không Vũ mới đúng. Đệ tử không rõ nội tình. Hoàng Tuyền Tông đến từ âm giới. Âm giới cũng có một lối vào Âm Dương Không Vũ. Chỉ là lúc đứt lúc nối, đã mất liên lạc mấy trăm năm rồi, rất ít người biết. Gần đây chắc đã thông suốt. Ngươi chính là Lâm Phù Sinh? Đúng vậy, dám hỏi. Ha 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 ha, Hoàng Tuyền Tông đến anh cửu thời, Viên thị nhân chân nhân chính là ta. Tại hạ chỉ là xuất thân gia tộc tán tu, chắc là chưa từng đắc tội Hoàng Tuyền Tông, đừng nói lời vô ích nữa. Ta đến vì Nguyệt Ảnh Phong. Nghe nói ở đây có tinh thần bút đấu. Náo nhiệt thật đấy. Hoàng Tuyền Tông chiếm đất luôn, thích cướp là cướp, thích xử lý là xử lý, bắt đây là Âm Dương Không Vũ. Hoàng Tuyền Tông ta là khách. Tinh thần bút đấu này, ta theo quy tắc đấu với ngươi một trận. Ngươi thấy sao? Sợ là không ổn đâu. Hoàng Tuyền Tông là thế lực ngoại lai, đệ tử có hạn, một khi cưỡng chiếm Nguyệt Ảnh Phong sẽ khiến thế lực địa phương liên thủ phản kháng, nên anh cửu thời không dám manh động. Ha ha, có gì không ổn? Không phải Lâm gia các ngươi nói giữ lời sao? Giữ lời đầu dưới trường muốn thắng thật diệu kỳ. Tinh thần linh dịch thì Hoàng Tuyền Tông không có, nhưng bản nguyên linh dịch thì không thiếu. Hiệu quả tu luyện không kém gì tinh thần linh dịch đâu. Bản nguyên linh dịch do bản nguyên linh khí trong thiên địa linh huyệt ngưng tụ thành. Hoàng Tuyền Tông chưa biến linh huyệt thành ma huyệt, nên con được một lượng lớn dự phòng. Sản phẩm sau khi thành ma huyệt là bản nguyên âm dịch. Thách đấu vượt cấp với đệ tử Đại Tiên Tông của thực khó khăn. Ta không nắm chắc phần thắng, không được thì dùng cửu trọng u chỉ chặn lại. Chờ tu luyện đến Nguyên Anh Trung Kỳ rồi ra, bắt linh dịch đã vào tay thì không bao giờ trả. Thách đấu thì ta có thể nhận. Bắt chân nhân xuất thân từ Hoàng Tuyền Tông, ta chỉ là xuất thân gia tộc tán tu, lại còn là chiến đấu vượt cấp, quá là bất công với ta. Mê mơ. Phải thêm một phần danh nghĩa nữa. Đây là toàn bộ bản nguyên linh dịch của ta rồi. Bản nguyên linh dịch cũng được. Ha ha ha, tiểu tử ngươi thú vị đấy. Cung Hắc Giao thi triển thiên ma ấn không vấn đề gì. Không biết Lâm chân nhân có làm nổi không? Nếu có thể dùng Nguyên Anh sơ kỳ thắng Hoàng Tuyền Tông, Nguyên Anh trung kỳ thì đúng là một trận chiến lớn. Tu sĩ Âm Dương Không Vũ ta thật rạng danh. Nếu Lâm chân nhân bại trận, dâng Nguyệt Ảnh Phong cho Hoàng Tuyền Tông thì thật là đáng tiếc quá. Lâm Phù Sinh dù có thua thì cũng kiếm được một khoản linh dịch lớn. Thắng thua thực ra vẫn chưa định đoạt đâu. Ta thấy át chủ bài của Lâm Phù Sinh là giọt nước đó. Hoa Quan Phật thua là do bị đánh lén, làm sao phá được thần thông Hoàng Tuyền Tông. Anh cửu thời dù xuất thân Hoàng Tuyền Tông, bắt địa vị có vẻ không cao, hắn bị bỏ lại âm giới xử lý hậu sự, tuyệt đối không phải môn nhân cốt lõi. Ngươi cũng có chút kiến thức đấy. Nhìn ra ta dùng thần thông phòng ngự giữ mạng. Nếu lỡ vào ma đạo, Thanh Yên Vân cũng không ngăn được ta. Anh cửu thời hóa thành La Thanh Âm Vân trôi nổi trong đó. Bất kỳ cụm mây nào tụ lại thành hình người đều có thể là hắn. Thiên Nguyên Thụ Tinh dù đã khóa định anh cửu thời, bắt không chắc trúng được 100%. Nếu là Tệ Nhãn cùng Tiên Tông Vô Ảnh Khu Lôi thì thần thông đó có thể đánh trúng rồi. Tinh thần người cũng cấm thật. Đã vậy thì xem thủ đoạn của ta đây.
Hoàng Tuyền Âm Hà. Thôi vậy, không dùng át chủ bài thì toang thật. Thái Ất Cửu Lưu Nhân Thủy. Giới hạn của chiêu này cực kỳ cao. Lúc Hãn Hải Tiên Tông toàn thịnh, người luyện được đến cực hạn cũng chỉ là một trong vạn. Đây chính là Thái Ất Cửu Lưu Nhân Thủy, cũng là giọt nước đó. Thần thông này có uy lực lớn vậy sao? Lâm Phủ Sinh thiên tư tuyệt thế, ngộ tính siêu phàm, mới luyện được đại thần thông này. Người này mà vào Cửu Chân Minh thì đúng là kình địch của Bồng Lai phái ta. Yêu Linh chân nhân vào Cửu Chân Minh, quả thực nên chào một đãi ngộ tốt. Hắn biết ta biết Thái Ất Cửu Lưu Nhân Thủy mà vẫn cho liệt sĩ xông trận, rõ ràng là đợi ta dùng nhân thủy thì đánh lén bằng anh kiếm. Tiêu tử này xảo quyệt thật, nếu hắn dám tích lực dùng nhân thủy tam thi tập thổ âm tiễn, dưới 3 tiễn chắc chắn sẽ bị trọng thương. Bắt Phù Sinh tâm kiếm bị đánh rơi rồi. La Thiên Tú không dùng được, nhân thủy càng không dám tung ra. Ngươi còn bản lĩnh gì đẩy lui tam quân luyện sư của ta? Thuật di chuyển động vật thì có ích gì? Cơ hội tốt, chỉ sợ ngươi không dám dùng. Đừng có làm phí thời gian của ta nữa. Càn Khôn bán kính trong tay ngươi. Bảo vật này là chí bảo Hoàng Tuyền Tông. Lâm Phủ Sinh, đầu ngươi, chỉ dựa vào điểm này, ngươi khó mà thoát được. Không ăn được thì lộ to rồi. Đây là thủ đoạn đặc chế của đệ tử Hoàng Tuyền Tông, để phòng nội bộ tàn sát lẫn nhau. Đệ tử Hoàng Tuyền Tông sau khi ra đi, luyện sư âm ma của hắn sẽ lập tức tan biến. Chúc mừng Lâm chân nhân đánh bại Hoàng Tuyền Tông. Nguyên Anh đại trưởng đã làm dạng danh tu sĩ âm dương không vũ. Dạng danh gì chứ? Không bị Hoàng Tuyền Tông xử lý là may rồi. Chuyện này không ổn. Lâm chân nhân chỉ cần vào Cửu Chân Minh, tự khắc không lo Hoàng Tuyền Tông tới gây hấn. Và lại Cửu Chân Minh có đại tu Nguyên Anh hậu kỳ, bảo kê Lâm gia là chuyện nhỏ. Tinh thần bút đấu gây chú ý quá lớn, không khéo bị Hoàng Tuyền Tông nhắm tới đấy. Gia nhập Cửu Chân Minh sẽ chặn được khối phiền phức. Đãi ngộ thế nào? 5 năm tài nguyên tu luyện tinh thần linh dịch thấy sao? Hắn mới lên Nguyên Anh, mà tu vi đã đánh bại được cường giả Nguyên Anh trung kỳ. Trận này không chỉ giữ vững được Nguyên Ảnh Phong, mà còn thắng được lượng lớn bản nguyên linh dịch. Hắn không một chút do dự, đem toàn bộ linh dịch quý giá đó cho Hắc Dao ăn, giúp tu vi nó tăng vọt, trong chớp mắt đã tiệm cận Nguyên Anh trung kỳ. Chỗ bản nguyên âm dịch này vừa đủ cho Hắc Dao đột phá. Với thực lực hiện tại của Hắc Dao, nghiền ép tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ chắc là không vấn đề gì.
Danh tiếng sư phụ này đã truyền khắp âm dương không vũ. Nhiều thế lực tìm đến nương nhờ Lâm gia. Đệ tử đã tiếp quản thành công các đảo của Lâm chân nhân. Mỗi 50 năm sản sinh lượng tinh thần linh dịch đủ cho Nguyên Anh chân nhân. Tu luyện trong vòng 1 năm, ngươi chỉ thay thế đảo mà Hoàng chân nhân chiếm đóng. Hứa lão tổ và Lý Hiếu cũng từng bị ta chế ngự. Địa bàn hai nhà đó tính sao? Địa bàn Lý Hiếu bị Bồng Lai phái tiếp quản. Dù không giáp danh với đảo chính, nhưng Bồng Lai phái cử hẳn một Nguyên Anh trấn giữ. Lâm gia khó mà tranh giành, còn Hứa gia vì dọn dẹp sạch đệ tử các thế lực tại đảo Thiên Hạ nên bị nhiều bên vây đánh, nay tình thế rất hỗn loạn. Gia tộc chỉ có mình ta là Kim Đan, khó mà ổn định cục diện. Ngươi hãy đến Cửu Chân Minh một chuyến, nhờ ông chân nhân điều các kim đan tới, giúp ngươi nhanh chóng bình định địa bàn Hứa gia. Địa bàn Lý gia cũng có thể nhờ ông chân nhân lên tiếng. Có Cửu Chân Minh giúp đỡ, việc kiểm soát hai đảo sẽ dễ dàng thôi. Hoàng Tuyền Tông gần đây có động tĩnh gì không? Chưa thấy dấu vết đệ tử bọn chúng tại âm dương không vũ. Đáng ghét, ta là đệ tử Thanh Mục Tiên Tông. Vất vả làm mới kết anh 8 khiếu tại âm dương không vũ, lại bị Thiên Tinh giáo, Bồng Lai phái, Cửu Chân Minh chi xử lý. Không biết đệ tử 5 đại tiên tông khác đang trốn ở đâu. Một tấm ngọc bài có thể vào Thiên Ngoại Tiên phủ. Nếu tìm được đồng đạo lập đội thì tự tin hơn nhiều. Tích lũy pháp lực Nguyên Anh sơ kỳ đã đủ. Đột phá Nguyên Anh trung kỳ không còn bình cảnh gì nữa. Giờ ta chỉ cần ngưng kết thần thông đạo của là có thể bước vào trung kỳ. Tu sĩ thần thông đạo sẽ ngưng kết mỗi loại thần thông thành một vòng pháp lực tương đương. Điều kiện hộ pháp, đạo của thành, vi lực thần thông có thể công kích vào Nguyên Anh. Trên con đường cầu đạo của ta, đã kết duyên không giải với Bạch Liên, nên lấy Bạch Liên làm thần thông đạo là hợp nhất. 1 năm sau Lý Thanh đến tổng bộ Cửu Chân Minh, thỉnh giáo các tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ, kinh nghiệm ngưng luyện thần thông đạo của. Cuối cùng cũng nắm được yếu điểm, lần tới gặp Lâm chân nhân. Chắc là đã là Nguyên Anh trung kỳ rồi. Ta kết anh 200 năm rồi, mà vẫn kẹt ở sơ kỳ trên con đường đại đạo. Nếu không phải để đấu pháp, thì dưới sự trường sinh, Nguyên Anh sơ kỳ và trung kỳ cũng không khác nhau mấy. Lâm chân nhân có biết tình hình Hoàng Tuyền Tông không? Họ vẫn âm thầm tìm kiếm linh đảo bị thất lạc. Dùng thủ đoạn chính đạo, có thể xuyên không gian loạn, lưu truyền tống người lên đảo. Chắc trong vài trăm năm tới, các tòa tiên phủ Tân Lạc Phong còn lại sẽ lần lượt xuất thế. Thủ đoạn đáng nể thật. Hoàng Tuyền Tông của nhiên không tầm thường. Cô lại bị thương rồi. Có nặng không à? Chút thương nhẹ thôi, tĩnh dưỡng vài ngày là ổn, không sao đâu. Lâm An Phong, ta từng cùng đường với ngươi. Nay ta đến thách đấu ngươi. 1 chọi 1 thắng bại không hối hận. Một lũ nham hiểm xảo quyệt, bày bẫy vây đánh trước. Thấy ta bị thương, mới tới thách đấu 1 chọi 1. Đúng là hành vi của bọn tiểu nhân. Cô đừng có ra ngoài, có đại trận bảo vệ. Họ không làm gì được đâu, chi bằng dưỡng thương rồi hãy đấu. Ta là kiếm tu, bị vây đánh thì lánh được. Chứ 1 chọi 1 thách đấu, sao có thể từ chối, có gì mà phải sợ. Đệ tử bái kiến sư phụ, chúc sư phụ bình an. Vạn bồi bái kiến lão tổ. Đứng lên đi, tính tình ngươi mạnh bạo quá đấy. Bị thương thì cần gì tranh thắng thua nhất thời. Kiếm tu luyện kiếm cũng không cần để ý chuyện thắng bại. Có mấy ai cả đời không bại đâu. Muốn đấu kiếm thì cũng nên tìm cách chắc chắn. Ngươi xử lý người đặt đất ngay dưới mắt Nguyên Anh đối phương. Vạn nhất họ chơi xấu thì mạng ngươi xong rồi. Chu Húc đó tuy không ra tay trực tiếp, nhưng ngấm ngầm giở trò. Nhờ kiếm độn của ngươi cao minh mới thoát hiểm nhiều lần. Đệ tử biết lỗi rồi ạ. Hai kẻ ngoài kia để ta răn đe chút. Lấy lớn hiếp nhỏ, to gan thật. Nhìn tên Chu Húc Nguyên Anh này xem, hắn vẫn âm thầm theo dõi ngươi, tìm cơ hội bắt ngươi đấy. Ngươi chính là Lâm Phù Sinh, Chu chân nhân ước định với ta. Nguyên Anh không được ra tay. Ngươi xử lý kim đan Hứa ra là không coi Bồng Lai phải ra gì rồi. Hừ, Chu chân nhân ngầm có ra tay hay không còn cần ta nói rõ sao? Đừng ngậm nước đỏ phun. Đừng có nói bừa. Ngươi có bằng chứng không? Ta không cần bằng chứng. To gan. Sư phụ, người Hứa ra xử lý thì đã xử lý rồi. Bắt Chu Húc là Nguyên Anh Bồng Lai phái, trước đại chiến không được động vào, kẻo gây xung đột toàn diện giữa Cửu Chân Minh và Bồng Lai phái. Chỉ canh chừng hắn vài ngày thôi. Trong mấy ngày này người dẫn người đi chiếm hết các đảo của Lý gia. Con hiểu rồi.
Chu chân nhân, chiếm đảo dựa vào bản lĩnh, nay đại cục đã định. Lý gia bại lui, cuối cùng ta vẫn thắng ngươi một bậc, ngươi tự biết đi. Chu chân nhân, mấy chục năm qua lão tổ Bồng Lai phái truy xử lý ta nhiều lần. Này bắt được ngươi, thu hồi chút nợ lãi vậy. Khi giao thủ với Thiên Tinh Tử, hắn đã nhìn thấu thân phận đối phương, sau đó nghe Thiên Tinh Tử giảng về cách ngưng kết đạo quả. Có chút ngộ ra, thấy được cơ hội đột phá. Trước tiên ngưng tụ Thái Ất Cửu Lưu Nhân Thủy làm bạn, sau đó đi vạn dặm phản hồi. Đây chính là phù hợp với bản thân sao? Chúc mừng đạo hữu đạt tới Nguyên Anh Trung Kỳ. Vừa rồi ngoài Nguyệt Ảnh Phong phong vân biến sắc, động tĩnh không nhỏ đâu. Đạo hữu chắc đã đạt được thần thông đạo của hợp nhất với bản thân. Tất cả là nhờ đạo hữu chỉ điểm. Đạo hữu đã nghĩ đến Nguyên Anh hậu kỳ sẽ ngưng tụ pháp tướng nào chưa? Mong được chỉ điểm. Nguyên Anh pháp tướng chia làm 4 cấp: quan thể, địa linh, tinh thần và thiên địa. Trong đó quan thể pháp tướng là bình thường nhất, bất kỳ Nguyên Anh nào cũng cầu được. Địa linh pháp tướng cần 8 khiếu kết anh. Tinh thần và thiên địa pháp tướng cần 9 khiếu kết anh mới cầu được. Ta 8 khiếu kết anh. Thứ ta cầu là địa linh pháp tướng cấp 3. Không biết đạo hữu mấy khiếu kết anh, cầu cấp nào? 9 khiếu kết anh, có cơ hội ta sẽ cầu thiên địa pháp tướng, thiên tư tốt, khí phách lớn. Tinh thần pháp tướng không phải thứ ta theo đuổi. Thọ nguyên của ta còn dài, không vội nhất thời, lối vào đảo mục, quang sớm muộn cũng trở lại bình thường thôi. Có lẽ đợi An Phong tu luyện đến Nguyên Anh hậu kỳ rồi đưa ta về cứu ngục, vậy mới thật sự chắc ăn. Bồng Lai phải biết Lý Thanh đạt tới Nguyên Anh Trung Kỳ thì bỏ hẳn chuyện Hứa ra, quay sang điên cuồng truy xử Lý Thiên Tinh Tử. Sư phụ, hiện tại các đảo gia tộc kiểm soát, mỗi 10 năm sản sinh lượng tinh thần linh dịch đủ cho Nguyên Anh tu luyện trong vòng 1 năm. 10 năm được 1 năm là tốt rồi. Con cũng có thể giữ lại một phần để sau này dùng đột phá Nguyên Anh. Hoàng Tuyền Tông công khai tuyên bố đã tìm được một trong 9 ngọn núi tiên phủ, chỉ thiếu 2 tấm ngọc bài là có thể triệu hồi tiên phủ. Dù chủ nhân ngọc bài vẫn chưa lộ diện nhưng đừng có do dự. Các bên tạm dừng tranh chấp để mở thiên ngoại tiên phủ. Đạo hữu đã nghe tin về Hoàng Tuyền Tông chưa? Nghe rồi, nhưng thì sao? Cộng với 2 tấm trong tay người chưa công bố là đủ thuật để mở tiên phủ rồi. Sao không công khai cho mọi người biết, cùng tranh cơ duyên động hư, không được chậm trễ. 3 thế lực lớn của Hoàng Tuyền Tông đều có Nguyên Anh hậu kỳ trấn giữ, chúng ta lấy gì mà tranh đây? Hai ta liên thủ cũng không kém gì hậu kỳ đâu. Và lại tiên phủ là một không gian riêng, trời cao đất rộng, bên trong có địa mẫu khí, có thể giúp chúng ta luyện pháp tướng đột phá. Nguyên Anh hậu kỳ, tích lũy pháp lực của người vẫn chưa đủ, có địa mẫu khí cũng không đột phá được đâu. Nếu ta an tâm thăng cấp, dù sao cũng vì thu thập đủ 13 tấm ngọc bài, tiên phủ không gọi ra được đâu. Câu duyên chạy không thoát đâu mà lo. Huống hồ Thiên Tinh sắp có một vị Nguyên Anh hậu kỳ gia nhập rồi. Hay là đợi thêm chút nữa xem sao. Bớt một đối thủ là thêm một phần thắng, quá chuẩn luôn, ha ha. Lâm Phù Sinh vẫn không phản hồi gì, xem ra chúng ta đoán sai hướng rồi. Trong tay hắn không có ngọc bài tiên phủ thì cũng chẳng sao cả, mở sớm hay muộn cũng không ảnh hưởng gì đến chúng ta. Nếu bàn về thọ nguyên, chẳng ai sống dai bằng Hoàng Tuyền Tông đâu, mau tăng tốc tìm kiếm đi. Còn hơn cả tiên phủ cửu phong đấy, sớm gom đủ thất phong để triệu hồi tiên phủ thôi. Lý Thanh đã bế quan trầm mặc vạn ngày rồi, trước sau tiêu tốn tận 85 năm. Sau khi viên mãn, bộ trà cụ này có gì khác biệt chăng? Giờ việc cần làm là hấp thụ tinh thần linh dịch để nâng cao thể chất của mình và thăng cấp cho Thiên Linh Thủy Bạc. Trước mắt đã 62 năm trôi qua, Hoàng Tuyền Tông dựa vào tiểu truyền tống trận độc môn đã tìm thấy một trong 9 ngọn núi của tiên phủ. Hoàng Tuyền Tông lập tức triệu tập 3 vị đạo sĩ thỏa hiệp cùng Thiên Tinh Tử. 12 năm sau sẽ hợp lực triệu hồi thiên ngoại tiên phủ số 11. Hoàng Tuyền Tông vậy mà tìm được tòa tiên phủ thứ 2 rồi, đúng là có bản lĩnh thật đấy. Đạo hữu không muốn mở tiên phủ sao? Nhưng giờ ngọc bài đã đủ số lượng rồi, không cho phép đạo hữu trì hoãn thêm nữa đâu. Cũng chẳng sao cả, chuyện trên đời sao có thể vừa ý hết được chứ. Kế trì hoãn lúc trước của đạo hữu của nhiên hiệu quả thật. Vị Nguyên Anh hậu kỳ của Thiên Tinh giáo thật sự đã hẹo vì chờ đợi rồi. Hiện tại Thiên Tinh giáo chỉ còn Đông Phương Cực là Nguyên Anh hậu kỳ. Thế à, đến tận lúc nào vậy?
Hắn giữ Câu Diên tiên phủ nhưng lòng dạ không nhất quán, chỉ muốn đợi đối thủ bay màu trước. Ai dè Câu Diên lại bị hai người họ triệu hồi mất rồi. Tiên phủ đang trong quá trình kết nối. Linh khí thiên ngoại thật nồng đậm, chẳng kém gì tu luyện trong Lâm Tiền Trung cả. Mau nhìn kìa, tiên phủ có biến rồi. Ha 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 ha. Hai vị đạo hữu cùng ta tiến vào tiên phủ nào. Hoang Tuyền Tông chỉ cử 3 người vào thôi, đã chờ sẵn đường lui rồi. Giữ 2 tấm ngọc bài trong tay, có thể ra vào bất cứ lúc nào mình muốn, không cần phải mòn mỏi đợi 30 năm nữa. Đạo hữu, ta đi đây. Đèn vẫn sáng, mạng của Thiên Tinh Tử vẫn ổn định. Xem ra trong tiên phủ cũng an toàn, không vấn đề gì. Có thể đi thử một chuyến xem sao. Kết quả là dùng ngọc bài hư điền để ra vào. Anh Tử và Hắc Giao không có ngọc bài nên không vào được. Bị Lý Thanh để lại Thiên Hạ Đạo rồi. Người này rốt cuộc là ai? Sao hắn vẫn còn ngọc bài được nhỉ? Tiến vào Tân Lạc Phong ở phía Tây, tổng cộng có 14 người. Lúc nãy Hoàng Tuyền Tông thiếu mất một người. Người này có lẽ là đệ tử của bọn họ chăng? Cứ nhìn khí tức của hắn mà xem, chính trực thanh minh, không giống lũ tà ma ngoại đạo chút nào. Quả là một tiểu giới bao la bát ngát, địa mạch thâm sâu khôn lường, chắc chắn là không thiếu địa mẫu khí rồi. Việc tìm ngoại vật để đột phá hậu kỳ của ta cuối cùng cũng có hy vọng rồi. Mình thực sự làm được sao? Ngọc bài này giờ có thể đưa mình ra khỏi phủ ngay. Chẳng cần phải đợi 30 năm làm gì. Cảnh giới này lại lớn đến mức này, linh khí cũng dồi dào nữa. Không biết có động hư cảnh nào đang tồn tại không? Đừng có làm càn ở đây. Hiện giờ mục tiêu chính là thu thập địa mẫu khí. Thu. Đã 2 năm rồi, Lý đạo hữu chắc đã vào giới. Với cái tính cách đó của hắn, chắc chắn đang núp lùm đâu đó để lấy địa mẫu khí rồi. Đến lúc Câu Diên xuất đầu lộ diện, tự khắc sẽ gặp nhau thôi. Tin tức từ bên ngoài truyền vào, phía Tây Bắc Tinh Nhãn giới có hỏa cầu từ trên trời rơi xuống. Lại một tu sĩ ngoại giới cầm ngọc bài vào rồi, ha ha ha. 2 năm trước vào 13 người. Ta đã bảo là thiếu mất một người rồi mà. Giờ 14 người đã tụ hội đầy đủ. Tiếc là cửu phong của tiên phủ vẫn chưa hoàn thiện. Nhưng gom được thất phong cũng là đủ xài rồi. Chỉ cần chúng ta kiên nhẫn đợi thêm chút nữa thôi. 5 tháng trôi qua đúng là như vậy. Có thể phát đi thông cáo được rồi. Long Nhãn giới chính là nơi truyền thừa của Tinh Nhãn Thần Tông, gồm có 14 ứng cử viên tiềm năng. 30 năm sau tại Đoạn Thần Uyên sẽ mở ra thử thách cuối cùng. Ai có được thiên tâm chi nguyên sẽ thành đệ tử chính thức của Tinh Nhãn Thần Tông. Trong suốt thời gian thử thách, Tinh Đô sẽ bị phong tỏa hoàn toàn. Nguyên Anh không được phép bước vào giới, cũng tuyệt đối không được can thiệp vào. Lời khuyên này nghe thì công bằng nhưng thực chất rất quái đản, không xét đến tư chất hay tinh tính gì cả. Chỉ dựa vào xử lý nhau để chọn truyền thừa thì quá là trẻ con. 3 vị đại tế ti đều đã đạt tới Nguyên Anh, hậu kỳ là cơ hội để họ tiến xa hơn nữa. Lại cam tâm tình nguyện nhường bước thế này sao? Cứ tạm thời quan sát tình hình đã. Đoạn Thần Uyên này được bố trí trận pháp dày đặc, có rất nhiều dấu vết trận pháp cổ xưa để lại, rất giống với một vùng đất truyền thừa lớn. Đúng thế, người đến chắc hẳn là Hưng Quốc đại tế ti nhỉ. Phải, hôm nay chỉ có mỗi mình ta ở đây thôi. Chịu trách nhiệm dẫn dắt thiên tâm chi nguyên xuất hiện. Xong việc ta sẽ lập tức trở về Tinh Đô. Sao không bắt đầu luôn cho rồi đi? Vẫn còn thiếu một người nữa mà. Không cần đợi đâu, vị đạo hữu đó không đến đâu. Các vị đều là tu sĩ từ ngoại giới đến. Hôm nay lần đầu gặp mặt, để ta giới thiệu,
Ta là một trong 3 đại tế ti của Hưng Quốc. Người dẫn dắt truyền thừa cho Tinh Nhãn Thần Tông. Chúng ta đều là tạp dịch của Tinh Nhãn Thần Tông năm xưa. Chịu sự kìm kẹp bẩm sinh từ trước. Nguyên Anh là giới hạn cuối, không thể đột phá động hư được. Thiên tâm chi nguyên này vô dụng với chúng ta rồi. Nguyên Anh có kẽ hở. Giới hạn tu vi đã bị cố định rồi. Giống như bị yểm bùa bẩm sinh, lời người này không hẳn là bốc phét. Nếu các vị đạo hữu có duyên thành tiên, trở thành chủ nhân của nhãn giới, mong rằng các vị dùng thủ đoạn động hư, giải thoát cho sự vây hãm bẩm sinh bấy lâu của chúng ta. Được rồi, chuyện này chúng ta đã nắm rõ. Thế thiên tâm chi nguyên đó đang ở đâu? Thiên tâm chi nguyên à? Đang bị phong ấn trong cơ thể một con tinh thần long. Con rồng này vô cùng đặc biệt. Tu sĩ bị hạn chế như tụi ta không thể tấn công nó được. Cần các vị cùng hợp lực để thu phục nó. Vẫn còn một chuyện khác. Thiên tâm chi nguyên sau khi ra ngoài phải bỏ vào Ngụy Thiên Cơ Bình. Chỉ có duy nhất một cơ hội để mở bình thôi. Nếu muốn gom chúng vào một lần duy nhất thì cần phải hợp nhất nhiều bình lại với nhau. Sau khi bỏ vào thì không thể cất vào pháp bảo không gian nữa. Người giữ bình có thể cảm ứng và định vị lẫn nhau. Thế này chẳng phải là sẽ rơi vào một trận truy xử lý công khai vị trí sao? Quả nhiên là một con yêu vật phá cảnh mà ra. Ha ha, người trung giang cũng tham lam quá mức rồi. Thiên tâm chi nguyên này là thật sao? Lấy ra dễ dàng như vậy à? Đây chính là ý trời rồi. Ý trời muốn các vị đạo hữu phải giao lưu so tài một trận thì mới định đạt được chủ nhân thực sự. Thiên tâm chi nguyên phải thất hợp nhất mới có tác dụng. Ta sẽ quay trở về Hưng Quốc ngay bây giờ. Ngày nào chưa tìm ra được chủ nhân cuối cùng thì Nguyên Anh của Hưng Quốc sẽ không rời khỏi kinh đô một bước. Quả nhiên đúng là như vậy. Đại tế ti không có lừa người rồi. Chiếc bình này làm lộ vị trí của ta ra rồi. Hoàn toàn không thể che giấu được nữa. Hay là cứ công khai đấu một trận ra trò đi, để phân định xem ai là chủ nhân, hay là mỗi người dùng thủ đoạn riêng để cướp đoạt. Ha ha ha, tất nhiên là dùng bản lĩnh của mình là tốt nhất rồi. Cơ duyên trên đời làm gì có cái gọi là công bằng. Tất cả dựa vào thực lực thôi. Xem chừng Cửu Chân Minh muốn làm ngư ông đắc lợi đây. Để chúng ta đánh nhau lưỡng bại câu thương trước đã. Phải chiếm lấy phần thiên tâm chi nguyên của Cửu Chân Minh trước. Hoàng Tuyền Tông ta lấy phần này nhé. Các vị, chỗ này chỉ có ta là nhân đan yếu đuối thôi. Đừng có lôi ta ra để xử lý đấy nhé. Ta không làm ngư ông nổi đâu mà. Ta xin phép đi trước một bước đây. Tông chân nhân, ngài và ta đều là tu sĩ âm dương không vũ, nên dọn dẹp ngoại bang trước đã. Hay là tính thế này đi, Thiên Tinh giáo ta sẽ đi đuổi theo Hoàng Tuyền Tông và Cửu Chân Minh. Phái Bồng Lai của ngài ngăn Thiên Tinh Tử lại thấy sao? Thiên Tinh Tử có thần thông chỉ xích thiên nhai, khả năng chạy trốn là cực kỳ đỉnh cao. Nhưng vì có khí tức của Ngụy Thiên Cơ Bình này, hắn không tài nào thoát khỏi tay của Tông chân nhân đâu. Ha, nghe cũng được đấy. Cứu Cửu Chân Minh à? Đúng là nực cười, rõ ràng là muốn bảo toàn thực lực thôi. Định ngồi mát ăn bát vàng đây mà, nhưng giờ cũng chẳng còn cách nào khác cả. Chỉ có thể tùy cơ ứng biến theo tình hình thôi. Hắn đã thấy được tiên phủ, nhưng lại không thèm tranh giành cơ duyên với đám tu sĩ, ngược lại còn tìm một tảng đá để ngộ thần thông nữa.
Bắn đi. Dám phá đại ca ngộ thần thông à, đúng là đáng ghét thật. Cuối cùng cũng tìm thấy rồi, đạo hữu mau cứu ta với. Có người dùng chân linh tấn công để truy xử lý ông sao? Là Tông Lý và Mạnh Vô Kiến của phái Bồng Lai đấy. Tông Lý đó đã ngộ được chiêu tam dục diệt khí rồi. Tuy vẫn chưa đạt tới mức đại thành, nhưng đủ để cách xa 10 dặm làm trọng thương anh linh của ta. Ta đã chạy suốt quãng đường, pháp lực sắp cạn kiệt rồi. Sắp trụ không nổi nữa rồi, bắn. Thôi bỏ đi vậy. Cảm thấy dễ chịu hơn nhiều rồi đấy. Cái chiêu tam dục diệt khí này đúng là danh bất hư truyền. Ta cũng chỉ có thể giúp giảm bớt uy lực của nó đi một chút thôi. Thiên diện đạo hữu. Không ngờ ông còn giấu cả đồng bọn ở đây nữa. Nhưng chỉ là một tên nguyên anh trung kỳ thôi thì có tác dụng gì chứ hả? Mau giao nộp thiên tâm chi nguyên ra đây ngay. Ta sẽ tha cho ông đường sống. Ông chắc hẳn chính là người thứ 14 rồi. Mới bước chân vào tinh nhãn giới này đúng không? Cho ta nghề qua cái thiên tâm chi nguyên này một chút. Huyền diệu thật sự, khó mà phân biệt được. Nếu có cơ hội thuận lợi, con đường này nhất định phải giữ thật chặt trong lòng bàn tay. Lúc này ta chỉ có một mình đối địch, nên đành phải tạm thời lùi bước. Giờ hai chúng ta đã liên thủ với nhau rồi. Đã đến lúc cho chúng biết mùi lợi hại của Ngũ Đại Tiên Tông rồi. Xem ra là phải chơi tới bến một trận rồi đây. Cũng tốt, pháp lực của ông cũng sắp cạn rồi. Tối đa là nửa tháng nữa thôi, ông chắc chắn sẽ bay. Người đi bên cạnh Thiên Tinh Tử em là cũng từ Ngũ Đại Tiên Tông ra. Tuyệt đối không được coi thường đâu đấy. Ngươi cứ cầm chân Thiên Tinh Tử đi, ta đi xử lý tên kia. Thiên Tinh Tử, có dám đấu một trận song phẳng không? Ha ha ha, chỉ là lũ tiểu tông tiểu phái thôi mà. Ta có gì mà phải sợ chứ? Sao có thể như vậy được? Mạnh đạo hữu gặp họa rồi, để ta giúp ông một tay đây, bà xà. Ái tử dụng nhân thụy, trưởng môn hãy cẩn thận linh bộ pháp thân. Tên này đúng là nội ám ảnh tâm hồn, lại là ngươi sao? Ha ha. Chỗ này có khắc chế chiêu bộ bộ sinh liên, không thể nào thực hiện đánh lén được đâu. Mạnh đạo hữu đừng có ham chiến quá làm gì. Tên Lâm Phù Sinh này thực lực của hắn chẳng kém gì ta đâu. Rút lui trước đi, ta tự có cách để dạy dỗ hắn sau. Giờ phải tính sao đây? Cứ quan sát tình hình đã. Sau ta đã có cách để xử lý gọn hai tên này rồi. Cả đời ta đã vượt qua bao nhiêu chông gai để cầu đạo, vậy mà lại không tài nào hạ Thiên Tinh Tử đang bị trọng thương sao? Nền tảng của Đại Tiên Tông đúng là không phải thứ chúng ta bị được. Tam dục diệt khí của ta vẫn còn chưa đạt tới mức đại thành. Nếu không đã trọng thương hắn từ sớm rồi. Giờ tính sao đây? 2 chọi 2, ta khó lòng mà giúp được cho tiền bối rồi. Đừng có suy nghĩ nhiều quá làm gì. Từ xưa đến nay rồi, Nguyên Anh sơ kỳ có thể thắng được trung kỳ, nhưng trung kỳ thì không bao giờ thắng nổi hậu kỳ đâu. Trưởng môn định dùng pháp tướng để kích hoạt tam dục diệt khí, để bào mòn dần sức lực của Thiên Tinh Tử và Lâm Phù Sinh. Đúng vậy, pháp tướng không hề bị trời đất kìm hãm. Tốc độ của nó là cực kỳ nhanh, thuật độn thổ có cao siêu đến đâu cũng không đuổi kịp pháp tướng. Ta chỉ cần sử dụng pháp tướng, liên tục tấn công hai tên đó từ khoảng cách 10 dặm. Chúng chắc chắn sẽ thất bại và bay màu thôi. Chỉ là có hơi rắc rối một chút thôi mà. Tiếc là chân ngôn di đà ấn quá khó để nhập môn. Nếu muốn luyện thành 3 ấn khác, ít nhất cũng phải mất thêm mấy chục năm nữa. Theo ta thấy thì Tông Lý là người rất có chiến thuật. Hắn không phải hạng ngu ngốc đâu, sẽ không bao giờ hất tấp lao vào tấn công đâu. Đại khái là sẽ dùng Nguyên Anh pháp tướng để bào mòn chúng ta đến bay màu. Bà xa, quả nhiên đúng là dùng pháp tướng để câu giờ rồi. Ra tay đi. Ra tay nhanh đi. Lập tức ra tay. Giải tán thôi. Ông đường đường là một Nguyên Anh hậu kỳ chân nhân, sao lại phải dùng mấy cái mưu hèn kế bẩn này làm gì? Hay là ra đây đấu một trận thật sòng phẳng đi. Hãy để thiên tâm chi nguyên lại đây, rồi ta sẽ cho các người rời đi an toàn. Ân oán cũ từ nay coi như xóa sạch hết. Coi như ông cũng giỏi đấy.
Cái quái gì thế này? Có cả thiên linh thủy bạc nữa sao? Thiên tước pháp đã gia trì cho đòn tấn công này rồi. Chỉ một phần pháp lực đã đánh tan Mạnh Vô Kiến đang hấp hối. Lâm Phù Sinh đang đi tìm nhục thân của ta rồi. Lý Đạo Hữu chắc chắn là đã đạt được mục đích của mình rồi. Thật không ngờ được Lý Đạo Hữu lại có thể học được cả thần thông Vạn Lý Trường Đồ nữa. Sau khi dùng Vạn Lý Trường Đồ chắc chắn sẽ rơi vào trạng thái suy yếu. Nếu mình hội quân vào lúc này em là sẽ nảy sinh hiềm khích mất. Thôi cứ đợi hắn hồi phục hẳn rồi gặp lại sau vậy. Thủy Mặc Họa Quyển. Lâm Phù Sinh xử lý người từ khoảng cách trăm dặm. Chẳng lẽ chính là Vạn Lý Trường Đồ của Bạch Liên Tiên Tông sao? Nguyên Anh hậu kỳ không thể bị cấp dưới xử lý ngược như thế được. Tông Lý đã thay anh linh để vào phủ rồi, để nhanh chóng hồi phục pháp lực, đúng là hời cho mình quá. Tiếc là Mạnh Vô Kiến đã hoàn toàn tan thành mây khói rồi, hắn chẳng để lại được bất cứ thứ gì cả. Vết thương anh linh của Thiên Tinh Tử chắc cũng sắp lành hẳn rồi. Còn không mau đi qua đây nữa, lẽ nào hắn đang cảm ngộ đạo pháp để tìm cơ hội đột phá? Hắn đang trong quá trình ngưng kết quan thể pháp tướng. Hắn dựa vào Bách Thế Thọ Nguyên để áp chế Nguyên Anh trung kỳ, vừa tận dụng cơ hội khi kẻ thù mạnh đã cạn kiệt pháp lực. Lúc này đây hắn đang cực kỳ suy yếu. Ha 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 ha. Xin được chúc mừng đại hỷ nhé. Tu vi của ngươi lại tiến thêm được một bước, cơ hội tiến tới động hư ngay trước mắt rồi. Đúng là trong cái rủi có cái may mà. Bị Tông Lý Chi xử lý đến tận bờ vực sinh tử, thế mà lại tìm thấy được cơ hội để đột phá. Đời người đúng là có nhiều chuyện thú vị thật. Ta vốn định hướng tới địa linh pháp tướng khi vào âm dương không vũ, nhưng lại vô tình đạt được quan thể pháp tướng này. Mấy cái địa mẫu khí mà ta đã dày công thu thập được, giờ đối với ta cũng không còn dùng đến nữa rồi. Thôi thì xin được tặng lại cho đạo hữu đó. Đa tạ ơn cứu mạng của ngài lúc trước nhé. Đạo hữu thì phải giúp đỡ lẫn nhau. Nói gì đến ơn cứu mạng cho giờ pháp tướng 10 trượng của ta tuy không bằng được Đông Phương, nhưng nếu hắn có đến thì ta cũng đủ sức để đấu một trận ra trò. Việc cấp Ngụy Thiên Cơ Bình này không cần phải quá vội vàng đâu. Đại Tế Ti đúng là có những tính toán cực kỳ giỏi đấy. Để chúng ta tự tàn xử lý lẫn nhau cho đến khi kiệt sức hoàn toàn, rồi lão mới tự mình ra tay để hốt trọn Thiên Tâm Chi Nguyên. Đạo hữu nói những lời này của thực rất chí lý, nhưng nếu đây thực sự là cơ duyên thật sự, thì nếu bỏ lỡ mất thì đúng là quá đáng. Chỉ có thể tạm thời cuốn theo nhịp điệu của Đại Tế Ti thôi. Cứ gom cả 7 cái bình lại làm một cái trước đã, để xem lão ta sẽ phản ứng. Dù đây có là cơ duyên thật hay chỉ là giả đi chăng nữa, thì đến lúc đó chắc chắn mọi chuyện sẽ rõ trắng đen thôi. Cứ bình tĩnh quan sát đi, nếu mười mấy năm vẫn bình an vô sự, thì khi ngọc bài của đạo hữu được hồi phục, chúng ta có thể tiến lui một cách cực kỳ tự nhiên. Còn đám tu sĩ Thái Quyền này nữa, cứ để mặc chúng ở đó cũng không vấn đề gì đâu. Dù sao thì cũng đã bay mau ở hồi tâm nhãn giới rồi, đang ở tận Thái Huyền Tinh vực kia mà. Tương lai sẽ chẳng còn ai cùng tế linh dịch qua tế đàn nữa đâu. Vị trí hiện tại của tiên phủ cách Thái Huyền cực kỳ xa xôi, không tài nào quay trở lại gần Quân Thiên Tông được nữa đâu. Giữ lại cái đám tu sĩ Thái Huyền này cũng chỉ vô dụng thôi. Tình hình ở bên ngoài giờ thế nào rồi? Mọi chuyện vẫn không có gì thay đổi cả. Vẫn còn lại 4 cái Ngụy Thiên binh. Đám tu sĩ ngoại giới này của thực rất khôn ngoan đấy. Họ hoàn toàn không hề có ý định tranh đấu gì cả. Xem ra là họ chỉ đang muốn tìm cách câu giờ thôi. Cơ duyên động hư đang ở ngay sát bên cạnh rồi, thế mà vẫn có thể giữ được bình tĩnh như vậy được sao? Xem ra là cái quy tắc này cần phải thay đổi một chút rồi. Quy tắc thử thách mới này do đích thân Đại Tế Ti đặt ra. Nó đã nhanh chóng lan truyền khắp cả tinh nhãn giới rồi. Hệ ai nắm giữ được nhiều thiên tâm chi nguyên nhất thì sau 1 năm sẽ là người truyền thừa, đúng là tuyệt vời. Giờ trong tay chúng ta đang có nhiều thiên tâm chi nguyên nhất rồi, chẳng cần phải tốn công đi tranh giành với ai, chỉ cần ngồi yên đợi kết quả tranh đấu của hai bên kia thôi. Nếu trong tay có 4 bình thì phải tính thế nào đây? Hoàng Tuyền Tông đúng là lấy yếu thắng mạnh mà.
Lời lẽ của Hưng Quốc nghe qua thì cũng có vẻ hợp lý đấy, nhưng không thể xóa bỏ được sự thật là lệnh ban ra hay thay đổi xoành xoạch. Ba vị đại tế ti này chắc chắn là đang có vấn đề gì rồi. Giờ Hoàng Tuyền Tông đang chiếm 3 phần thiên tâm chi nguyên. Theo như những quy tắc đã được thông báo thì tình hình hiện tại đang không có lợi cho chúng ta. Giờ Hoàng Tuyền Tông vẫn đang cố thủ, không hề có động tĩnh gì. Chúng ta chỉ cần đi cướp 2 cái Ngụy Thiên Cơ Bình còn lại là xong. Đến lúc đó ta sẽ sở hữu lượng thiên tâm chi nguyên lớn nhất. Không biết tình hình ở bên phía tông lý thế nào rồi nhỉ? Theo ta thấy thì cái tên Thiên Tinh Tử đó 8 phần là đã hẹo rồi. Ưu thế 4-2 đang nghiêng hẳn về phía chúng ta. Ở chỗ này, tông lý cũng tuyệt đối không phải là đối thủ của giáo chủ đâu. Ha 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 ha. Chuyện này cũng thú vị đấy. Nếu tiên phủ chỉ dừng lại ở đây 60 năm, sau đó nó sẽ bay thẳng vào vùng loạn lưu không gian, thì chúng ta chắc chắn là không thể chờ đợi thêm được nữa. Giờ thì Hoàng Tuyền Tông đã cướp được một phần quý giá từ tay của Cửu Chân Bảo rồi. Thiên tâm chi nguyên hiện tại họ đang nắm giữ tận 3 phần, đã chiếm được số lượng lớn nhất trong tất cả. Tông đại khái là sẽ tiếp tục án binh bất động thôi, với mục đích chính là đứng từ xa. Thiên Tinh giáo chắc chắn sẽ nhắm thẳng vào chúng ta mà tới. Cứ cái đà này thì chúng ta sẽ đánh nhau lưỡng bại câu thương mất thôi, và Hoàng Tuyền Tông nhất định sẽ nhân cơ hội đó để đánh lén. Cái bình này cứ giao cho ông chịu trách nhiệm bảo quản. Chúng ta phải làm thế nào cho ổn thỏa? Nhưng mà vì sao lại phải làm như vậy chứ? Ta đã có sẵn một kế hoạch. Nếu như mọi chuyện diễn ra một cách thuận lợi thì có thể tránh được cuộc tranh đạo khốc liệt với Hoàng Tuyền Tông. Một năm sau có thể giúp chúng ta chiếm trọn thiên tâm chi nguyên. Đạo hữu có cao kiến gì thì cứ nói, đừng có ngại nhé. Đó chẳng phải là tông lý của ông hay sao? Ha ha ha. May mắn đột phá được nguyên anh hậu kỳ mà tông lý lại không biết điều. Hắn đã bị ta tóm cổ gọn gàng rồi đấy. Ngươi đang cầm trong tay cái Ngụy Thiên Cơ Bình đó, lại còn dừng lại ở ngay chỗ này nữa. Xem ra là ngươi đang cố ý đứng đây để đợi ta đúng không? Truyền thừa của Thanh Mục Tiên Tông đúng là cũng không hề tệ chút nào. Nhưng nếu mà muốn lấy một mình để chọi lại cả 4 người thì em là ngươi đang quá tự cao tự đại rồi đấy. Tiếc là ta chỉ thấy quan thể pháp tướng mới chính là bản lĩnh thật của mình. Một mình ta sẽ cân cả 4 người các ngươi ngay tại đây. Ta đang có một vài chuyện quan trọng muốn bàn với Đông Phương chân nhân. Có chuyện gì thì ngươi cứ nói ra đi. Giờ Hoàng Tuyền Tông đang nắm giữ tới 3 phần thiên tâm chi nguyên. Họ đã sớm chiếm được thế chủ động, họ chỉ việc Tạ Sơn Quan hổ đấu thôi. Chỉ chờ đợi cho ngươi và ta đánh nhau cho đến khi lưỡng bại câu thương. Lúc đó họ mới ra tay để hốt trọn toàn bộ. Định bụng ngồi mát ăn bát vàng đã là như vậy rồi thì ngươi và ta chi bằng hãy hẹn nhau 11 tháng sau. Chúng ta sẽ làm một trận đấu theo đúng như thỏa thuận. Ai là người chiến thắng sẽ được chiếm 4 phần thiên tâm chi nguyên. Vừa vặn để chúng ta có thể đè bẹp Hoàng Tuyền Tông một đầu. Nhưng nếu nhỡ mà sư viên bất ngờ ra tay thì ngươi và ta làm cách nào để mà phòng bị được chứ? Chuyện này thì thực sự là quá đơn giản rồi. Ha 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 ha. Đúng là hảo hán nhưng lại nói những lời gian xảo mà. Hai người họ đang giả vờ như mình đã bị trúng độc, thực chất là đang dán mắt nhìn chằm chằm vào sư viên. Sư viên vừa mới tung ra cái đại trận, ngay lập tức cả hai người họ đã áp sát lại gần. Buộc sư viên phải vội vàng rút lui vào phía bên trong trận pháp. Sư viên vừa mới kịp rút lui thì hai người họ lại bắt đầu quay sang đuổi đánh nhau rồi. Chẳng lẽ chỉ có hai phe các người mới có thể hợp tác được sao? Để cùng nhau tranh đoạt lấy thiên tâm chi nguyên này. Nếu đã là như vậy thì ta cũng chỉ đành phải chấp nhận số phận thôi. Đây chính là địa điểm quyết chiến mà người đã chọn sao? Cũng khá đấy. Vạn Cổ Trường Thanh, hèn chi mà ngươi lại dám tự tin cùng ta quyết chiến ở ngay tại đây. Nhưng mà ngươi cũng đừng có mà coi thường ta quá mức như vậy. Thiên Tinh Tử, chiêu Vạn Cổ Trường Thanh này của ngươi tuy không tệ, nhưng so với ta thì vẫn chưa phải là đối thủ đâu nhé. Ngươi cùng lắm cũng chỉ có thể bào mòn được chút đỉnh sức lực thôi. Nhưng kết cục cuối cùng thì ngươi vẫn cứ là chỉ bằng bây giờ hãy ngoan ngoãn giao Ngụy Thiên Cơ Bình ra đây, rồi ta sẽ rộng lượng để cho ngươi rời đi. Cứ đánh xong trận này rồi hãy tính tiếp. Hỏng bét rồi. Đúng là thiên hạ vô địch mà. Đông Phương chân nhân đúng là đã quá khen ta rồi. Xin được cảm ơn đạo hữu đã nương tay với ta nhé. Nếu như lúc này đạo hữu mà ra tay ngăn cản lôi đình thì mạng già này của ta chắc chắn đã bay màu ở đây rồi. Cái trận tranh đoạt Cơ Duyên Động Hư lần này ta xin chính thức nhận thua. Đông Phương chân nhân đừng có vội vàng như vậy chứ. Sao không cùng ta đứng đây xem đại tế ti sẽ thu quân như thế nào? Nếu lão mà dám giở trò thì chúng ta sẽ cùng nhau quậy cho cái tình nhãn giới này tung lên.
Quyết định vậy đi, tốt lắm. Cũng đã sắp đến thời hạn phải kết thúc rồi. Trận tranh đấu này đúng là được tính toán cực kỳ kỹ lưỡng mà. Thiên tinh tử, hóa ra người đó chính là ông sao? Thế mà vẫn còn có thể đột phá lên được tới Nguyên Anh hậu kỳ nữa chứ. So với cái thời hạn 1 năm mà Đại Tế Ti đã đưa ra, thì hiện tại chỉ còn lại chưa đầy 10 ngày nữa thôi. Viên trưởng lão em là khó mà có thể làm nên được chuyện gì to tát. Một khi thời hạn đã vừa vặn, thì Đại Tế Ti sẽ tự khắc ra tay để trợ giúp cho chúng ta thôi. Ta chắc chắn là viên trưởng lão sẽ không muốn phải đối mặt cảnh ta và Đại Tế Ti cùng liên thủ để vây xử lý ông đâu nhỉ? Hammer. Ta thấy cái lão Đại Tế Ti Hương Quốc đó tâm địa chẳng hề trong sạch chút nào. Dù cho ông có vất vả lấy được hết thiên tâm chi nguyên đi chăng nữa, thì cũng chưa chắc ông đã là người giành chiến thắng cuối cùng đâu. Nếu như lão Đại Tế Ti đó mà thực sự đang có mưu đồ gì xấu, thì hy vọng viên trưởng lão có thể ra tay để giúp đỡ chúng ta một tay. Lâm Phù Sinh, hóa ra kẻ giành được chiến thắng lớn nhất lại chính là ngươi. Xin được bái kiến tất cả các vị chân nhân ở đây. Mọi chuyện câu duyên hiện tại vẫn còn cái âm mưu thâm hiểm của Đại Tế Ti cũng chưa hề lộ diện hoàn toàn. Cái bình này cứ tạm thời để cho đạo hữu bảo quản giúp trước đã. Ta đã thử rất nhiều lần để lấy thiên tâm chi nguyên ra khỏi bình, nhưng quả thực là chưa bao giờ thành công được một lần nào cả. Cái thiên tâm chi nguyên hoàn chỉnh này vậy mà lại có thể mang ra khỏi phủ. Luồng khí phúc trạch này tuyệt đối không phải thứ Nguyên Anh có thể chạm tới. Ngươi và ta mỗi người giữ một phần. Ba Đại Tế Ti cuối cùng cũng lộ diện. Lão ta tuy nắm giữ thọ nguyên trăm đời, nhưng lại quý mạng như vàng, chỉ dám đứng từ xa đánh lén. Ai ngờ chính nhờ cái chiêu ẩn mình này mà lão lại trở thành người thắng cuộc sau cùng. Cuộc khảo hạch truyền thừa kết thúc. Người thắng hãy dâng lên, mỗi ngày đều tích lũy sức lực. Ta sẽ lấy thiên tâm chi duyên ra cho các ngươi. Đại Tế Ti cứ việc cách không thi pháp. Chuyện này đối với ngài mà nói chắc hẳn không khó khăn gì, dù sao cũng cùng là Nguyên Anh, chút thần thông sau này đôi bên đều tự hiểu rõ trong lòng. Ha ha, xem ra các ngươi cảnh giác rất cao. Không chịu dâng nạp sao? Đã vậy ta cũng không giấu nữa. Thứ các ngươi tranh đoạt không phải thiên tâm chi duyên mà là ta thấy khí tức của vật trong bình này rất đặc biệt. Vật chất giai đoạn sau có cảm giác phá cảnh. Vật giả này nhờ có thiên cơ bình đã từng chứa đựng thiên tâm chi nguyên thật sự. Hào quang có thể biến giả thành thật. Lại thêm một tế phẩm ngụy thiên, lại có thêm một phần thiên tâm chi nguyên giả. Đại Tế Ti có thể nói rõ cho bọn ta nghe được không? Dù sao bọn ta cũng không mang được vật này ra khỏi tinh nhãn giới. Dám hỏi trong tinh nhãn giới này có thật động hư chân chính tối thượng không? Nói cho các người biết cũng chẳng sao. Cảnh giới động hư tự nhiên là có. Đó cũng là thứ bọn ta cần. Cần 9 cái ngụy thiên cơ bình hợp nhất là có thể biến giả thành thật. Giới sư mới có thể thu lấy thiên tinh chi nguyên, không để lại ngụy thiên cơ bình. Đặc biệt chia thiên cơ chi nguyên thành các kỳ. Phàm là ngụy thiên cơ bình chứa thiên cơ chi nguyên đều không thể bị thu nạp hoặc mang theo thứ này cho đến lúc ra đi. Các ngươi có phát hiện ra âm mưu của ta hay không cũng không quan trọng. Phát hiện sớm chỉ tổ kết cục thảm hơn thôi. Nên hãy dâng cái ngụy thiên cơ bình đó lên đây. Có thể để ngươi an toàn rời đi. Lam Bảo Đại Tế Ti thản nhiên giải đáp bí mật này, không hề che giấu, còn buông lời đe dọa. Rõ ràng là có chỗ dựa khác. Ta ở đây chỉ mới có 7 bình hợp nhất. Trong tay Đại Tế Ti chỉ có 1 bình, cộng lại là 8 bình. Cái còn lại ở đâu? Năm đó vật liệu đúc thiên cơ bình vẫn còn dư lại. Bọn ta đã bế quan nhiều năm, đã luyện thành công một kiện dụng cụ đặc biệt ngụy thiên cơ bình. Không cần đến mấy trăm năm, kiện cuối cùng có thể luyện chế thành công. Lúc đó có thể cửu bình hợp nhất. Đại Tế Ti lúc trước nói tu sĩ nơi này bẩm sinh bị hạn chế, không thể đạt tới trên Nguyên Anh. Xem ra không phải lời giả dối. Đại Tế Ti thu thập thiên cơ bình xem như thiên tinh chi nguyên, vậy thì làm sao cầu được cảnh giới trên Nguyên Anh? Linh khí sinh ra trong tinh nhãn giới đã bị tinh nhãn thần tông dùng thủ đoạn đặc biệt làm ông nhiễm. Muốn tránh né thủ đoạn này cũng đơn giản, dùng bản nguyên bên ngoài, dùng linh dịch tu luyện là được.
Các ngươi vừa thấy đám thượng cổ linh nghiệt đó rồi đấy. Tu sĩ tiến vào tinh nhãn giới lần này, tinh nhãn thần tông để lại truyền thừa tiên phủ, tự nhiên cũng là thật. Khá lắm, thật thật giả giả. 9 phần thật 1 phần giả. Các ngươi quả là có bản lĩnh tinh vi đấy. Được rồi, không cần phải nói nhiều với bọn chúng. Chúng chịu giao Ngụy Thiên Cơ Bình ra thì cho bọn chúng một đường sống. Nếu không muốn thì xử lý ngươi luôn tại đây. Lựa chọn của ngươi là gì? Ta biết ngươi vẫn còn 1 bình, cộng thêm cái trong tay hồng bào nữa. Chính xác là 9 bình. Nếu xử lý hồng bào, có thể lập tức hoàn thành Thiên Cơ Bình. Lý đạo hữu, chiến không? 3 người này chuẩn bị rút lui hay còn chỗ dựa nào khác? Bọn ta em là không địch nổi. Ha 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 ha. Cảm ơn đại tế ti đã giải đáp thắc mắc. Đã như vậy, mời giao Ngụy Thiên Cơ Bình trong tay người cho tại hạ. Đúng thế, mọi người dùng đạo pháp phân thắng bại đi. Có chút mỏi tay rồi đây. Nhưng các người chiến hay lùi cũng chẳng có ý nghĩa gì. Vậy thì đều ở lại đây hết đi. Lương khí xử lý tích tụ thành kiếm. Trên trời dưới đất, đạo hữu có thể vào cửu trọng u chỉ của ta, đừng phản kháng vô ích. Thế gian có chân tình vãng sanh. Lấy một dụng cụ đặc biệt của các ngươi, tiết kiệm được 2 đạo phân kiếm. Không đúng, trong số 10 mấy nguyên anh vừa rồi, có người đã kích hoạt ngọc bài tiên phủ thoát khỏi tinh nhãn giới. Chẳng phải nói 7 ngọn tiên phủ chỉ có 14 người vào sao? Tại sao lại dư ra một tấm ngọc bài? Đa tạ 2 vị đạo hữu đã dùng chân khí cứu mạng. Số tinh thần linh dịch này xin tặng cho Lâm đạo hữu. Tạ ơn cứu mạng. Xử lý, ha ha ha. Giờ làm sao đây? Chân khí của dụng cụ đặc biệt này có thể ngăn được phân kiếm của luồng khí xử lý đó không? Chân khí trong tay ta tên là Cửu Trọng U Trì, là do Hãn Hải Tiên Tông năm xưa truyền lại. Trước đó chưa từng đối đầu trực diện, dùng chân khí nguyên anh thủ thế xem sao. Luồng khí xử lý chỉ có động hư mới hóa ra được phân kiếm. Kẻ này chưa đạt động hư, phân kiếm dùng hết sẽ không thể tái tạo. Đại tế ti đã lấy được Ngụy Thiên Cơ Bình rồi, lãng phí phân kiếm tấn công Cửu Trọng U Chỉ cũng vô nghĩa. Sau khi 3 đạo phân kiếm dùng hết, thực sự không cần phải sợ. Nhưng nếu đại tế ti tung ra bản thể luồng khí xử lý, bọn ta em là vẫn phải tùy duyên thôi. Cơ duyên động hư vốn dĩ không đơn giản như vậy. Ta đã sớm liệu tới kết cục của tiên phủ này rồi. Tiên phủ mở ra chưa đầy 30 năm, ngọc bài tĩnh trí vẫn chưa khôi phục. Đó là một tấm ngọc bài hoàn toàn mới. Điều đó chứng tỏ họ đã tìm được 8 ngọn tiên phủ, chứ không phải 7 ngọn. Chắc chắn vẫn còn một cái Ngụy Thiên Cơ Bình nữa. Chúng ta không cần phải đợi luyện chế thêm nữa. Cái bình cuối cùng đó, 89 phần 10 là nằm trong phủ đệ chân khí, bất kể là trên thi thể hay trong tay người sống. 2 đạo phân kiếm này xem ra không tiết kiệm được rồi. Chỉ là một kiện chân khí phủ đệ tứ phẩm, làm sao chống đỡ nổi.
Vị trí của Định Quân kiếm. Hai vị đạo hữu, pháp bảo này của ta đỡ được nhát thứ 3 thì không vấn đề gì, nhưng sau 3 nhát pháp bảo cũng sẽ có lỗ hổng. Lúc đó sẽ không ngăn được 3 đại tế ti nữa. Chúng nhất định sẽ từ lỗ hổng đó mà xông vào. Sau khi 3 nhát đồ chơi qua đi, 3 đại tế ti là đại địch, chỉ có thể dùng thủ đoạn Nguyên Anh hậu kỳ áp chế đạo hữu. Đạo hữu bảo trọng. Lâm Phù Sinh, chẳng phải là Lâm Phù Sinh ở đảo Thiên Hiệp sao? Lâm chân nhân vào tiên phủ từ lúc nào? Lại làm sao mà thoát ra được? Mệnh đăng của Thủy Thanh đã tắt, không biết Ngụy Minh Chủ và Hàn chân nhân có bình an không? Chỉ biết Hoàng Tuyền Tông từng truy xử Lý Cửu Trại sao? Dám hỏi chân nhân, Đông Phương giáo chủ của ta tình hình thế nào? Đừng hỏi nữa, ta không biết sống mất của họ, các ngươi có thể dựa vào mệnh đăng mà phán đoán. Hi hi, lão gia, ngài đã về rồi, có lấy được câu diên động hư không? Trước, thật đáng tiếc. Nếu ta cũng có thể vào trong đó, nhất định sẽ ngạo thị quần hùng, giúp lão gia lấy được câu diên động hư đó. Thôi đi, chỉ giỏi bốc phét. Người của Hoàng Tuyền Tông cũng đã ra ngoài rồi, thời gian này Hoắc Tệ sẽ tới kích phá. Phải đề phòng lão ta một tay. Lâm An Phong đang tỉnh lại từ giấc ngủ. Đến khi Lý Thanh trở về, lập tức mang tinh thần linh dịch đến gặp. Sư phụ, đây là tinh thần linh dịch mà Lâm gia thu được những năm qua. Ngươi giữ lấy để kết anh tự dùng đi, ta tạm thời chưa cần tới, nay tuổi tác ngươi đã cao. Nếu không kết anh thì sẽ muộn mất, cứ kết anh ngay tại đây đi. Ta hộ pháp cho ngươi. Dưới sự chỉ dẫn của Lý Thanh, Lâm An Phong đã thuận lợi ngừng kết. Nội anh vào tháng thứ 7 đã phá vỡ kim đan, xông thẳng lên đỉnh điểm. Mọi người tuy đã nhìn thấu đại tế ti về âm mưu đoạt thiên tinh chí nguyên, nhưng trước sự nguy hiểm của Định Chân kiếm đều lần lượt ra đi. Chỉ còn lại Lý Thanh, một mình mượn Cửu Trọng U Trì mới may mắn thoát nạn. Tuy nhiên ngay khi Cửu Trọng U Trì bị ép rời khỏi giới, Lý Thanh dứt khoát khởi động ngự hải, vi phạm đảo Thiên Hiệp. Đại tế ti tuy mất đi 3 đạo phân kiếm, nhưng bản thể luồng khí xử lý vẫn còn chứa đựng tất cả. Đợi tin tức của Thiên Tinh Tử trước đã, xem lão có thể sống sót trở về âm dương không vũ hay không. Nay thiên thần khí và địa mẫu khí, 3 điều kiện tích lũy pháp lực đều đã đủ. Đã đến lúc thử đột phá Nguyên Anh hậu kỳ. Chính trượng là chưa đủ đâu. Nguyên Anh như nghe thấy hương hoa đó, một tay chỉ trời một tay chỉ đất. Hương hoa như con của trời đất đang lớn nhanh như thổi trong biến động, cuối cùng đạt đến 108 trượng mới dừng lại. Chúc mừng đạo hữu bình an trở về. Ôi, vất vả mấy chục năm chẳng được cơ duyên gì, lại còn bị người ta tính kế, phí công vô ích một phen, còn suýt chút nữa thì bay màu luôn rồi. Nhưng phải cảm ơn đạo hữu năm đó đã cứu mạng. Đạo hữu đã ngưng tụ thiên địa pháp tướng thành công rồi, tốt lắm. Vậy thì thật đáng tiếc, ta không nên ra ngoài sớm như vậy, nên ở lại Tinh Nhạn giới thêm 1-2 năm nữa. Đợi đạo hữu vào lại, hai ta chắc chắn sẽ quét sạch 4 phương. Dù ta có ngưng tụ thiên địa pháp tướng, cũng không ngăn nổi luồng khí xử lý đó đâu nhỉ. Làm sao mà quét sạch 4 phương được? Át chủ bài của 3 đại tế ti chỉ có 3 thanh phân kiếm đó thôi. Tân Đô lại có một đạo chân khí xử lý, tên là dụng cụ đặc biệt Định Chân. 3 thanh phân kiếm đều từ món đồ chơi này mà ra, nhưng Định Chân kiếm không thể rời khỏi Tân Đô. Chỉ cần không đến gần Tân Đô thì sẽ an toàn vô ưu thôi. Chuyện này sao đạo hữu biết được? Mấy năm trước ta và Đông Phương Kỳ không biết đến sự tồn tại của Định Chân kiếm, thấy trận pháp Tân Đô chưa mở, nhân lúc 3 đại tế ti không có mặt liền xông vào thành. Không ngờ Định Chân kiếm có thể tự động phản kích, ngay lập tức bị một nhát đồ chơi đánh tan xác. May mà ta chạy nhanh, nếu không cũng trọng thương khó mà quay về. Lao tử bảo đại tế ti đó còn có một món đồ chơi chân khí khác tên là Thiên Địa Bảo Kiếm, có thể khóa chặt khí tức con người và hiệu triệu một phương thiên địa. Ta chính là bị lão ta khóa chặt, nên mới bị truy xử lý nhiều năm như vậy. 3 tháng sau, Ngụy Thù Thần và Hàn Cầu hiện thân, từ tiên phủ bay ra. Lý Thanh nghe tin liền tới Cửu Chân Minh bái phỏng. Không ngờ đạo hữu trước đó cũng ở trong tiên phủ, nếu không đã có thể hợp tác một phen rồi. Hợp tác cũng vô dụng thôi, dù sao cũng là âm mưu của đại tế ti Tân Quốc. Bọn ta không phải là đối thủ của lão. Không biết Hàn đạo hữu có thu hoạch gì khác không? Đoạn Thần Uyên vốn dĩ là một nơi khảo hạch truyền thừa,
nhưng đã bị hủy hoại từ lâu rồi, chỉ còn một đạo cấm chế mạnh mẽ chưa bị tổn hại. Ta và Ngụy Minh Chủ nghi ngờ sau cấm chế là tâm nhãn, truyền thừa thực sự của thần tông. Đây chẳng lẽ chính là nơi sử dụng thần môn cấm sao? Thủy tư ấn này rốt cuộc cũng đại thành rồi. Nay 2 tấm ngọc bài cũng đã khôi phục. Đã đến lúc đi tinh nhãn giới một chuyến nữa rồi. 15 năm trước sư viên độc hành vào tinh nhãn giới, Đại Tế Ti đã công khai quy tắc truyền thừa tinh nhãn. Trong đó có một điều là khi Ngụy Thiên Cơ Bình chưa đủ số 9, thần môn cấm chính là chìa khóa bổ sung thiên cơ chi nguyên. Lạ thật, tại sao Đại Tế Ti lại công khai quy tắc truyền thừa chứ? Ngụy Thiên Cơ Bình trong tay ta chưa từng thu nạp thiên cơ chi nguyên, có thể tùy lúc mang ra khỏi tinh nhãn giới. Đại Tế Ti nhất định là biết điều đó. Bỏ đi, cứ mở khảo hạch thần môn cấm rồi tính tiếp. Đại Tế Ti tuy không đặt bẫy, nhưng chắc chắn đang giám sát từ vạn dặm xa bằng thiên địa quảng kiếm. Sự xuất hiện của ta không giấu nổi lão đâu. Lâm Phù Sinh, ta còn tưởng ngươi không dám tới chứ. Viên trưởng lão vẫn khỏe chứ? Hừ, bớt giở trò đó đi. Ngụy Thiên Cơ Bình và thần môn cấm đang ở trong tay ngươi. Giao đổ ra đây cho ta. Nếu ta có được truyền thừa, có thể chia cho ngươi một phần. Lời này của ngươi phải nói ngược lại mới đúng chứ. Ngươi giúp ta đối phó 3 Đại Tế Ti, ta sẽ chia cho ngươi một phần truyền thừa, hoặc là ta sẽ tung tin ngay tại đây. Nếu có ai đó tới xử lý ngươi, ta lập tức rời khỏi tinh nhãn giới ngay. Ngươi có muốn nghe xem ta gọi vương hậu tới xử lý ngươi không? Sư viên sắc mặt xanh mét nhưng không dám phát tác. Lý Thanh không thèm để ý đến sư viên nữa, tiếp tục quan sát cấm chế của thực chưa hề mạnh lên. Cấm chế Nguyên Anh không thể phá được, khí tức của nó cùng nguồn với thần môn cấm. Luồng khí tức này ta dường như đã từng thấy qua ở chỗ trưởng giáo Bách Linh Tiên Tông của ta. Chẳng lẽ là cấp bậc động hư sao? Lâm Phù Sinh, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tình hình chẳng lẽ là thả ra một con động thiên tịnh yêu long sao? Động chân kỳ hiệp, chỉ cần đánh bị thương được con rồng đã ra đi mục nát kia, thiên cơ chi nguyên bên trong con rồng ra đi sẽ được giải phóng. Bất kỳ Ngụy Thiên Cơ Bình nào tiếp nhận thiên cơ chi nguyên này đều có thể trực tiếp tiến hóa thành thiên cơ bình chân chính. Đồng thời thiên cơ chi nguyên trong long thất sẽ dẫn dắt Ngụy Thiên Cơ Bình ở vùng Đoạn Thần Uyên tới. Không thể bị mang đi được, hơn nữa không thể bị thu vào pháp bảo không gian. Quả nhiên là vậy, tính toán của Đại Tế Ti chính là sau khi thần môn cấm mở ra, khiến Ngụy Thiên Cơ Bình không thể rời khỏi tinh nhãn giới. Thật là một mưu đồ hiểm độc. Ngươi lên thử xem. Ta không chém nổi đâu. Khả năng phòng ngự của con rồng này cũng tương đương với pháp thân động hư chân nhân. Đáng tiếc thật. Ngươi và ta hợp tác thế nào? Đợi 3 Đại Tế Ti tới, nếu chúng mang theo Ngụy Thiên Cơ Bình thì cướp lấy. Nếu bắt sống được một đứa ép chúng giao dịch cũng được. Thân xác này của chúng ta dù có mục nát, cũng không phải là thứ có thể bị làm hại dễ dàng. Dùng Ngụy Thiên Cơ Bình trong tay tu sĩ ngoại giới thì sẽ không bị khống chế được đâu. Chúng ta đừng trì hoãn nữa, mau lấy đi thôi. Lần trước ngươi dựa vào chân khí mà may mắn thoát chết, nay chân khí đã tổn hao nhiều rồi, không bảo vệ được ngươi nữa đâu. Giao Ngụy Thiên Cơ Bình ra đây, hoặc là bị một nhát đồ chơi của ta đánh tan xác. Nói nhảm với hắn làm gì? Dù sao hắn cũng không mang cái bình đó đi được đâu. Ra tay đi. Môn thần thông này quả là không tồi. Mấy cái trò vặt vãnh này để ta xử lý cho.
Thái ất cửu lưu nhân thủy. Bỏ đi thôi. Ba cái địa linh pháp tướng này làm sao địch nổi, truyền thừa tiên phủ xem ra vô duyên với ta rồi. Thiên địa pháp tướng, chân ngôn di thiên ân. Lý Thanh giả vờ liên thủ với sư viên, để sư viên đi thăm dò ba vị tế ti trước. Nhưng sau khi sư viên không địch nổi mà rút lui, anh cũng đã nắm rõ át chủ bài của đối phương. Lúc này không cần che giấu thực lực nữa. Thiên địa pháp tướng, chân ngôn di thiên ấn. Nếu không thể cùng lúc khống chế được ba người, thì dùng vạn lý trường đồ cũng vô ích. Cảnh giới này đúng là đẳng cấp thật. Đến lúc thử phá vỡ thân xác ba con tinh thần long rồi. Thành công rồi, đến cả nội hàm như mình mà cũng không qua nổi khảo hạch, thì đúng là không mấy ai có thể làm được đâu. Người này có thể phá được Long Sư, chắc chắn còn có át chủ bài khác. Nếu lúc nãy dùng lên cả ba người, thì ít nhất một đứa đã trọng thương rồi. Lại là một món chân tình nữa, cứ luyện hóa trước rồi tính tiếp. Thì ra ngoài thiên tinh chi nguyên ra, còn có một địa tinh chi nguyên nữa, chính là nguồn năng lượng cốt lõi của thiên địa linh huyệt, là thứ mà âm dương nhị giới gọi là động hư tối thượng. Địa tâm chi nguyên à? Thiên Cơ Bình năm đó có 2 người tụ họp tại đây, nhưng nay chỉ còn lại tấm bia đá này. Chàng trai trẻ, ngươi tới được đây chứng tỏ đã vượt qua tầng tầng khảo hạch của lão phu. Lão phu là Minh U Tôn, chào Minh tiền bối. Truyền thừa ở đây có tất cả 2 đạo. Đạo mà ngươi vừa vượt qua là đạo thứ nhất, có thể nhận được một phần thiên tinh chi nguyên và một phần địa tinh chi nguyên. Ta chỉ thấy thiên tinh chi nguyên, chưa thấy địa tinh chi nguyên đâu cả. Địa tinh chi nguyên nằm ở Tân Đô. Cầm lấy Thiên Cơ Bình này là có thể tự đi lấy. Tân Đô đang bị 3 đại tế tỳ chiếm giữ, có Định Chân Kiếm trấn giữ ở đó, ta không vào được. Chuyện này là sao? 3 đứa nô bộc kia dám vi bội mệnh lệnh của lão phu sao? Lý Thanh tóm tắt lại những biến cố ở Tinh Nhãn giới một lượt. Hóa ra là do Nghiệt Long làm ra. Chuyện này lão phu đã tính sai rồi. Lão phu lúc đầu đã xử lý Mông Dĩ rồi, không ngờ lại có chiêu trộm xà thay cột, chiếm mất quyền hạn của người dẫn đường mà lão phu để lại. Ở Tân Đô đó, lão phu có chôn một nơi thiên địa linh tuyệt là Thiên Nhai Địa Lăng. Bên trong có tất cả 3 phần địa tâm chi nguyên, 2 phần đã bị ông nhiễm, chỉ còn 1 phần là còn nguyên vẹn. Có cách nào giải quyết không? Chuyện này khó đây. Định Chân Kiếm vốn không làm hại người kế thừa, đợi Nghiệt Long giải trừ 1 phần cấm chế, ngươi có thể đợi kiếp sau của Nam Dạ Long, hết một đời thọ nguyên thì tiến vào Tân Đô. Ngoài ra, ngươi còn phải chuẩn bị một món đồ chơi chân khí phòng hộ là Định Thiên Kiếm. Khi không có người thúc động, nó chỉ có thể giải ra thành các mảnh nhỏ. Dám hỏi tiền bối, thiên tinh và địa tinh chi nguyên dùng thế nào? Chỉ dùng một thứ thì có thể đạt tới động hư không? Nguyên Anh hậu kỳ có giới hạn là 2 phần, có thể nâng cao thêm 2 lần. Chỉ dùng một thứ cũng có thể phá cảnh. Nhưng cô thiên bất tồn, cô địa độc lập, nếu làm vậy thì tiềm lực sẽ không còn nữa.
Đại đạo sau khi nhận được hai thứ đó xong, có thể trực tiếp đạt tới động hư không? Ha ha ha. Làm gì có chuyện đơn giản như thế chứ? Lão phu ở đây để lại hai đạo truyền thừa. Đạo truyền thừa thứ hai là động hư pháp. Phải tu thành pháp này, dù ý thức có tan biến thì cũng là do lão phu để lại. Đó là trung đẳng chi pháp, tối thượng tu ẩn tật. Trà địa biến thiên nhân, địa thiên giao cảm. Đúc nên đạo hưng. Pháp này ngay cả bản tôn của ta cũng không rõ chi tiết. Còn 11 năm nữa tiên phủ sẽ biến mất. Ta không thể tham gia cuộc khảo hạch thứ hai được. Làm sao để quay lại tiên phủ đây? Nhận được đạo truyền thừa thứ nhất, sẽ có được 2 tấm tân y phủ này. Nhờ vào nhân duyên của 1 tấm âm tinh, tiên phủ sẽ lảng vàng ở gần ngươi thôi. Chỉ cần theo dòng loạn lưu không gian là có thể quay lại. Tiền bối có thể cho thêm 2 tấm nữa không? Dù sao truyền thừa mà tiền bối để lại cũng đã có sai sót rồi. Ta muốn một lần đầu thắng được đại tế ti tinh bác. Em là cũng chẳng dễ dàng gì. Ở Khổ Gia Sơn, Thiên Thanh Sơn, Sơn Địa mỗi nơi giấu 1 tấm. Ngươi có việc tới lấy. Đây chính là tinh bia truyền pháp. Ngươi có thể tùy ý cảm ngộ những gì đã học về tinh nhãn. Thần thông thần tông quả là kỳ diệu. Vừa hay có thể dùng để ngộ nốt 3 ẩn cuối của chân ngôn, tích thuật của Di Thiên Ân. Đúng là bảo bối tốt mà. Đối với ta mà nói, địa tâm chi nguyên còn lâu mới bằng món đồ chơi phúc trạch này. Ít nhất khi đối mặt với động hư vẫn còn một tia hy vọng sống. 3 đại tế ti vẫn luôn đóng cửa không ra. Tiếp tục ở lại đây cũng vô nghĩa. Lý Thanh lấy thêm 2 tấm tân y phủ nữa. Sau đó cùng tấm ngọc bài đó rời khỏi tiên phủ. Lâm Phủ Sinh, ngươi đã lấy được cơ duyên động hư chưa? Chưa, giả sử ta lấy được rồi thì ngươi định làm gì ta? Tên thật của ta là Lý Nhược Thủy, không phải tổ tiên Lâm gia của các ngươi đâu, mà là đệ tử chân truyền của Bạch Liên Tiên Tông. Ta đã đoán trước được rồi sư phụ. Ta muốn trở về dương giới. Lối đi ở đảo Mộ Quang đã bị đứt đoạn rồi. Ngươi có biết cách nào khác không? Đệ tử nghe nói 3 thế lực lớn đều đóng quân. Trong thượng cổ di cung có cổ trận truyền tống, có lẽ có thể thông tới dương giới. Lâm chân nhân đại giá Quang Lâm, thật là rồng đến nhà tôm. Ta muốn tìm cách trở về dương giới. Nghe nói thiên địa linh huyệt thứ 9 vẫn chưa xuất thế. Ta có ý muốn vào dương giới để tranh một phần cơ duyên. Năm xưa ta và Lâm chân nhân có nói đến nơi thượng cổ di cung đó, chính là có cách để đi đến 2 giới âm dương. Trong tòa chủ điện đó vẫn còn thượng cổ trận pháp tồn tại. Hơn nữa còn cần linh kinh để khởi động. Âm dương không vũ không có linh kinh, nên chưa từng có ai sử dụng nó cả. Sau đó ông chân nhân đưa Lý Thanh tới trước cửa thượng cổ di cung, chỉ dừng lại bầu bạn một chút rồi quay người rời đi ngay. Có thể để ta trở về dương giới lúc này hay không đều trông chờ vào nơi này. Nhưng vừa chạm vào trận pháp này đã mất 17 năm để hóa giải. Người bày ra trận pháp này có trình độ cực kỳ cao siêu, vượt xa tầm với của ta. Mỗi lần truyền tống cần 25 khối linh kinh. Ta có 76 khối, thế là đủ rồi. Sắp tới ngươi sẽ trở về đảo Thiên Hiệp. Sau khi dặn dò Lâm An Phong và Tiết Chi Dư, sau khi ta đi, ngươi có thể kiểm tra hạng mục của ngọn tiên phủ Tân Lạc Phong cuối cùng. Dù ngọc bài tiên phủ có xuất thế thì cũng không cần tranh giành làm gì, chỉ cần xác định ngọc bài đang nằm trong tay ai là được. Còn nữa, đợi khi Thiên Tinh Tử tỉnh lại, ngươi hãy đem cách trở về dương giới nói cho lão ấy biết. Địa Sắc Thương có gia tộc cần bảo vệ, không thể tùy lúc quay về dương giới được. Trong lòng cảm thấy vô cùng đáng tiếc. Sư phụ ta thật sự là Lý Thanh. Quay trở lại thượng cổ di cung, sau khi đặt 25 bộ minh kinh xuống, đầu tiên để Hắc Dao bước vào trận pháp truyền tống của võ thuyền. Sau khi xác nhận không có vấn đề, bản thân cũng bước lên trận pháp, trong nháy mắt biến mất không dấu vết. Lão gia, tôi đã hỏi qua đám tiểu yêu nơi này rồi. Nơi đây là Bắc Hải. Bắc Hải thì bình thường thôi. Bắc Hải là nơi gần âm dương không vũ nhất. Nhân yêu đại chiến, đệ tử Bạch Liên Tiên Tông lại đang xử lý yêu quái. Yêu tộc sao dám ở Thanh Đông Ngự. Tuy hắn đã tu luyện tới Nguyên Anh hậu kỳ, nhưng đáng tiếc thông đạo dương giới đã đứt đoạn, không thể trở về. Sau 14 năm nghiên cứu, cuối cùng hắn cũng giải mã được thượng cổ truyền tống trận, có thể quay trở lại dương giới. Thế nhưng vừa tới núi Sùng Khô, đã thấy 9 con thuyền thương vân khổng lồ bao vây ngọn núi này. Dường như cảnh tượng năm xưa lại tái diễn lần nữa. Đệ tử Bạch Liên Tiên Tông lại đang dọn dẹp yêu nghiệt. Yêu đồ sao lại dám ở Thanh Cung Ngục.
ha, đám tép siêu mà cũng cắt thế sao? Lại dám tùy tiện sử dụng Phá Thiên Diệp kiếm. Hôm nay đừng hòng đứa nào thoát được. Láo xược, Hoàng Tuyền Tông bớt vinh vào đi. Bổn tọa đã dám lộ diện, lẽ nào lại không biết người ở đây sao? Thần thông đạo của Nguyên Anh Trung Kỳ, Hoàng Tuyền Tông lại dám phá vỡ quy tắc. Kể từ hôm nay xung đột nâng cấp, Nguyên Anh Trung Kỳ có thể tham chiến. Lập tức thi triển thần thông. Ta ghét nhất là mấy đứa Nguyên Anh hậu kỳ lấy lớn hiếp nhỏ đấy. Một lát sau đám tiên phong, đệ tử hợp lực xử lý sạch sẽ tàn dư yêu nghiệt. Xin chân nhân hãy ra tay một kiếm. Bạch Liên Tiên Tông nhất định sẽ có hậu tạ. Hậu tạ thì không cần đâu, ta vốn là đệ tử Bạch Liên, giúp đỡ đồng môn là chuyện hiển nhiên. Tại hạ cung Triệu Xuyên, mạn phép hỏi chân nhân có phải là Lý Nhược Thủy. Chân truyền Lưu Quang Đảo ra ngoài cầu đạo 600 năm. Cung chân nhân không nhận ra, cũng là chuyện bình thường thôi. Lý sư huynh trở về với tu vi Nguyên Anh hậu kỳ, đúng lúc có thể tiếp quản vị trí của Đồng chân nhân, một trong 9 đại trưởng lão chấp sự. Đồng chân nhân vẫn còn sống sao? Còn sống, nhưng đã chịu oan ức làm tướng quân suốt 400 năm nay. Nay 9 đại trưởng lão chấp sự ngoại trừ Đồng Nguyên ra, tất cả đều là Nguyên Anh hậu kỳ và đều đến từ Luân Hồi Điện. Trong đó có 2 người là Lý Thanh, Hoàng Hoa cùng vai về với Bạch Khiêm năm xưa, và đại đệ tử thủ tịch năm đó toàn tuyển nhất. 600 năm không gặp, Đồng chân nhân vẫn bình an chứ? 400 năm ròng rã, lãng phí biết bao nhiêu thời gian. Giờ đây ngày đăng xuất không còn xa, nói gì đến bình an với Trà Không, chẳng qua là đang tận hưởng nốt chút hào quang tàn lụi mà thôi. Trong môn phái truyền cho người địa linh pháp tướng, nhưng ta thấy đạo tâm của ngươi không chỉ dừng lại ở đó. Ngươi đã tìm cầu được pháp tướng cao hơn chưa? Nhờ được chỉ điểm, vào âm dương không vũ cầu đạo, may mắn kết thành thiên địa pháp tướng. Thiên địa pháp tướng sao? Bao nhiêu trượng? Đến 108 trượng. Tốt, tốt lắm. Thiên địa pháp tướng cao nhất của tông môn trước giờ chỉ có 105 trượng, đây là 108. Chưa từng có tiền lệ. Ha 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 ha. Ta vốn lo lắng về vị trí trưởng lão chấp sự của ngươi, giờ thì ổn rồi. Trưởng lão chấp sự rốt cuộc là làm gì? Có thể coi là điện chủ Cửu Cung Điện, hưởng thụ bản nguyên linh khí, tu luyện nhanh hơn người khác một bước. Quan trọng hơn chính là liên quan đến cuộc tranh đoạt động hư tại Thiên Địa Linh Huyệt thứ 9. Ta đã tiến cử ngươi tiếp quản vị trí của ta. Giáo chủ vốn để 2 vị động hư chân quân cho rằng tình hình cuộc tranh đoạt động hư hiện tại rất đặc biệt, nên để người có năng lực đảm nhận, sau khi mọi chuyện lắng xuống, sẽ trả lại vị trí cho mạch đó. Nhưng với tu vi hiện tại của ngươi, chắc chắn sẽ không phải chịu nỗi nhục này nữa. Ngươi chỉ cần thể hiện thực lực đủ để chứng minh việc nhậm chức tham gia cuộc chiến động hư. Ta nhất định sẽ dốc hết sức mình. Trung Ngọc và Hạ Bất Kiên của Luân Hồi Điện đã nhắm vào vị trí này từ lâu, em là sẽ tìm cách thách đấu ngươi. Nhưng trước khi ta đăng xuất, ngươi không cần để ý đến bọn họ, chỉ cần tập trung tu luyện thần thông là được. 20 năm trôi qua nhanh chóng, Đồng Nguyên, đại hạn sắp tới rồi. Ngay lúc này, Lý Thanh phá quan ra ngoài, lặng lẽ tiến về phía Cửu Cung Điện. Lý sư huynh chào anh. Hạ Bất Kiên của Luân Hồi Điện. Có chuyện gì? Sư huynh ta đây đã khổ luyện 600 năm, đạo pháp siêu quần. Họ Hạ đến đây muốn thỉnh giáo, cố nhiên là vì vị trí trưởng lão chấp sự mà tới. 3 vị động hư chân quân em là đang đứng ngoài quan sát thỉnh giáo đấy. Không dám, cứ ngồi xuống tự nhiên. Nơi này là trung tâm của tông môn. Nguyên Anh hậu kỳ giao thủ với nhau, em là sẽ làm tổn hại đến Trường Sinh Thiên Trạch, hay là ra ngoài tông môn đấu một trận đi. Các vị chân nhân, nếu Lý sư huynh có thể vượt qua ải này, vị trí trưởng lão chấp sự sẽ không còn gì phải bàn cãi nữa. 600 năm một mình cầu đạo, thật khiến người ta không phục. Nhưng huynh ấy không tranh không giành, hoặc là lơ là thần thông, thực chiến chưa chắc đã thắng được Hạ sư đệ và Toàn sư huynh đâu. Miêu sư huynh và Lý sư huynh vốn quen biết nhau, 2 vị sư huynh thấy thế nào? Lý sư đệ là bậc thiên tài, nếu không phải tính tình đạm bạc, thì vị trí thủ tịch năm đó chưa chắc đã là của ta. Huynh ấy xưa này vẫn luôn giấu nghề, không thể dùng lẽ thường mà đánh giá được. Giống như nhiều người trong môn phái nghĩ huynh ấy chỉ kết địa linh pháp tướng, ta thấy chưa chắc đâu. Huynh ấy ít nhất cũng phải kết tinh thần pháp tướng, thậm chí thiên địa pháp tướng cũng có khả năng. Một khi huynh ấy kết thiên địa pháp tướng,
Chắc chắn là pháp tướng trăm trượng. Ta đồng tình với quan điểm của Toàn sư huynh, ha ha ha. Đã muốn đấu với ta một trận thì mời sư đệ ra tay trước. Pháp lực thật hùng hậu. Thần thông này cũng không tệ. Thần xuất quỷ nhập là một trong 10 đại thần thông của tông môn. Cương lôi trấn đã thành. Lý sư huynh thua chắc rồi. Nếu tôi kích hoạt lôi thế, em là sẽ khiến sư huynh bị trọng thương. Hay là thôi đi nhỉ? Chút đe dọa đó vẫn chưa đủ để tiễn ta đi đâu. Sư đệ cứ việc ra tay đi. Đang muốn giữ thể diện đến thế thì đừng trách tôi không khách sáo. Hạ sư đệ lại có thể luyện Hoàng Thiên Thủy Lôi tới cảnh giới này sao? Lý sư huynh em là khó mà chống đỡ nổi. Nguyên Anh hậu kỳ mà lại bị trọng thương khi tỉ thí với đồng môn. Đúng là trò cười cho thiên hạ mà. Các vị chân nhân, nếu huynh ấy có dấu hiệu gặp nguy hiểm, chúng ta lập tức ra tay nhé. Đương nhiên là phải vậy rồi. Lý sư đệ vẫn bình tĩnh như không. Chắc chắn là có bài tẩy rồi. Ta cũng tò mò xem Lý sư huynh sẽ dùng chiêu trò gì để phá giải lôi thế này. Sẽ dùng thần thông phòng ngự mạnh mẽ và pháp bảo sao để ngăn chặn lôi thế? Huynh ấy ngưng tụ thiên địa pháp tướng 108 trượng, dùng thực lực này để quay trở lại một cách mạnh mẽ, nhưng vì tiếp nhận vị trí điện chủ Cửu Cung Điện nên mới bị đồng môn thăm dò. Trong sân, hàng vạn tia lôi đình bị ngăn chặn như một dòng thác đổ. Tiểu Long rơi xuống. Xong rồi. Đây là thần thông gì vậy? Làm sao có thể đối kháng được với Bạch Liên Tiên Tông của ta? Hoàng Thiên Thủy Lôi lừng lẫy lại bị khắc chế sao? Điều này là không thể nào. Chữ trảm xuất hiện lại có thể phá tan đại thành lôi trần sao? Ngươi nếu gặp cơ duyên, vị trí trưởng lão 10 đời sau ta tranh không lại. Đợi phá thành một ván hoa, vẫn có thể giữ lại chút mặt mũi. Hạ chân nhân nhường lời rồi, tại hạ thua tâm phục khẩu phục. Nhưng Lý sư huynh thắng được huynh thì chưa chắc đã thắng được ta. Thần thông của Trung sư huynh tự có cách khắc chế. Thần thông của ta vốn xuất quỷ nhập thần, Trung sư huynh không phá được đâu. Nhưng cái vân trường đao đó của Lý sư huynh chưa chắc đã phá được. Thần thông của Trung sư huynh hôm nay có rượu hôm nay say. Ha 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 ha. Để mọi người chê cười rồi. Ta là Trung Ngọc của Luân Hồi Điện, có một chiêu thần thông muốn thỉnh giáo Lý sư huynh. Thái Ất Lãng Sơn Quyết. Lý sư huynh vừa mới đấu với Hạ sư huynh một trận xong. Trung sư đệ sao có thể thiếu quy tắc như vậy chứ? Không cho người ta thời gian nghỉ ngơi đã ra tay ngay. Chẳng phải là đang chiếm hời sao? Lại còn chẳng thèm giữ lễ tiết quân tử gì cả. Trung Ngọc chính là kẻ thích chiếm hời lặt vặt như vậy đấy. Đã thế thì để xem thần thông của ngươi rộng lớn hay là chữ vận của ta mạnh hơn nhé.
Ngọn núi này từ đâu tới thì hãy quay về đó đi. Phá hỏng phong thủy xung quanh Trường Sinh Thiên Trạch rồi. Tần Vận Trảm, Lý sư đệ của Nhiên thâm tàng bất lộ. Huynh ấy học ở đâu mà lắm thần thông cao siêu thế không biết, lại còn lấn lướt cả 10 đại thần thông của tông môn. Chiêu này chắc chắn là cùng một thần thông cốt lõi chưa đổi. Chỉ cần một chút biến hóa thôi, chưa chắc đã lấn lướt được 10 đại thần thông đâu. Thần thông của Lý sư huynh có pháp tướng cao minh hỗ trợ, ít nhất cũng là tinh thần pháp tướng chứ không phải địa linh pháp tướng. Hai vị chân quân thấy thế nào? Lý Nhược Thủy thực lực không tệ, luyện được một chiêu thần thông tốt, làm trưởng lão chấp sự là quá dư sức rồi. Chỉ có điều tâm tính hơi thụ động trong việc tham gia nhiệm vụ tông môn. Dù có được địa tâm chi nguyên để nâng cấp hình thể, cũng khó mà thành động hư được, cần phải rèn giũa thêm một chút mới đúng. Thiên địa linh huyệt thứ 9 sắp xuất hiện. Lý Nhược Thủy cũng đã nhận trước rồi, trưởng lão chấp sự không thiếu cơ hội rèn luyện. Còn một việc nữa. Sau khi Hoàng Tuyền Tông làm vài hành vi mờ ám ở Trung Ngự, để chuẩn bị cho cuộc tranh giành thiên địa linh huyệt, cần cử vài đệ tử Nguyên Anh qua đó thăm dò một chuyến. Sư đệ tới rồi sao? Tưởng là Hạ Châu chứ. Rắc rối của hai người đó đã được sư đệ giải quyết rồi. Cũng được, hai kẻ đó có chút thủ đoạn đấy, nhưng không đáng để bận tâm. 7 ngày sau, Đồng Nguyên ra đi thanh thản tại Cửu Cung Điện. Ông ấy đã chỉ định người kế nhiệm từ sớm, không cần Lý Thanh phải lo lắng về việc chuyển giao. Lý chân nhân, trưởng giáo có lệnh triệu tập. Đệ tử Lý Nhược Thủy bái kiến trưởng giáo. Từ khi ta chấp trưởng Bạch Liên Tiên Tông đến nay, vẫn luôn hỗ trợ mạch đó, không dễ gì mới xuất hiện một mầm non tốt như ngươi. Ngươi chính là người kết thành thiên địa pháp tướng sao? Trưởng giáo thật tinh mắt. Đúng là ta đã kết thiên địa pháp tướng. Tính tình ngươi không tranh không giành, hòa đồng với đồng môn, nhưng cơ duyên động hư ngay trước mắt, không cho phép ngươi không tranh đâu. Ngươi có thể tự thân tu thành thiên địa pháp tướng, khí vận kinh người, phúc duyên sâu dày. Thiên địa linh huyệt thứ 9 có lẽ là lúc ngươi đắc đạo. Trưởng môn quá khen rồi. Với tu vi và thực lực hiện tại của ngươi, đủ để đảm nhiệm chức vị trưởng lão chấp sự, càng có thể tiếp quản vị trí điện chủ Cửu Cung Điện. Mạn phép hỏi trưởng giáo, cuộc chiến thiên địa linh huyệt thứ 9 này liệu có tàn khốc không? Các tông môn đều tranh giành chứ. Động hư chân quân có can thiệp vào không? Cái tính này của ngươi thật là, nếu âm dương nhị rời có kết thúc, thì đây chính là đại kiếp nạn xếp thứ 2. Tranh chấp là không thể tránh khỏi, nhưng động hư chân quân sẽ không ra tay đâu. Đệ tử đã hiểu rõ. Tốt rồi, ngươi lui ra đi. Mộ Hiểu, ngươi từ Trung Ngự trở về có thu hoạch gì không? Báo cáo trưởng giáo, đệ tử chỉ có thể lục soát địa bàn do Bạch Liên Tiên Tông chiếm đóng. Đến địa bàn của các tiên tông khác đều bị cản trở, thậm chí đến Ngạn Nữ Tiên Tông còn bị Lý Trạch Dân khiêu khích. Đã đánh một trận rồi, vào ranh giới Hoàng Tuyền Tông lại bị vây công, sợ bị sập bẫy trận pháp nên đành phải rút về 4 đại tiên tông. Đến cả nề mặt Mộ Hiểu ngươi mà bọn chúng cũng không cho sao? Sư thúc nói đùa rồi. Đổi lại là tông môn khác đến địa bàn của chúng ta cũng chẳng thèm nể mặt bọn họ đâu. Có qua có lại mà, thôi bỏ đi. Dù sao sớm muộn gì cũng phải khai chiến với Hoàng Tuyền Tông, chi bằng chúng ta chủ động xuất kích, xử lý trước một nơi xem sao. Không được lỗ mãng. Hoàng Tuyền Tông có sức mạnh của trận pháp, tình hình chưa rõ ràng mà đã cưỡng ép tấn công, chỉ làm tổn thất đệ tử một cách vô ích thôi. Vậy ý của trưởng giáo là chính vị trưởng lão chấp sự đều đã tra xét Trung Ngự rồi, duy chỉ có Lý Nhược Thủy là chưa đi. Để hắn đi một chuyến xem sao, có lẽ sẽ nhìn ra được chút manh mối đấy. Nếu vẫn không có kết quả, lúc đó phái đệ tử tấn công mạnh cũng chưa muộn. Trong vòng 3 tháng, Lý Thanh đã đi tuần tra hết các binh sĩ, phát hiện sương mù quỷ dị bên ngoài ranh giới Hoàng Tuyền Tông, dường như ẩn giấu huyền cơ bên trong. Màn sương mù này lừa được người khác chứ làm sao giấu nổi ta. Cốt lõi của nó chẳng phải là trận pháp lớn gì đâu, chẳng qua chỉ là một chiêu hư trương thanh thế thôi, hù dọa Bạch Liên Tiên Tông mà thôi. Nguy hiểm thật. Hoàng Tuyền Tông bày ra sát trận, cả giới tu tiên đều bị dọa sợ phát khiếp, duy chỉ có người đàn ông này nhìn thấu sự thật. Quả nhiên là một màn kịch lừa bịp. Đoạn cuối lại là một trận pháp khác sao? Nơi này có vẻ không đơn giản như vậy. Lần này đặc biệt rời một quốc gia, đây là môn trận pháp nào của Hoàng Tuyền Tông vậy? Cần phải di chuyển quy mô lớn sông núi để tạo ra địa thế, và đồng thời bố trí mấy cái trận pháp lớn, phạm vi bao phủ cực rộng, che đậy tầng tầng lớp lớp. Xem ra nơi này chính là một mắt xích quan trọng mà Hoàng Tuyền Tông bố trí. Ha ha ha, tốt lắm.
Ngươi quả nhiên khí vận kinh người. Chỉ mất nửa năm đã tra rõ hành vi của Hoàng Tuyền Tông. Lần này tính cho ngươi 2 đại công lao. Cảm ơn trưởng giáo ban thưởng. Chỉ là đệ tử vẫn chưa biết rõ ý đồ cụ thể của Hoàng Tuyền Tông, không biết được cốt lõi bên trong, càng không nhìn thấu được. Theo như ngươi mô tả thì một trong những trận đó chính là Túng Địa Di U trận. Dưới sự gia trì của trận pháp này, đệ tử Hoàng Tuyền Tông có thể di chuyển cực nhanh trong lòng đất, hỗ trợ lẫn nhau, cực kỳ tiện lợi. Nhưng thứ còn lại ta cũng không nhìn thấu được. Một ngày nọ, 3 vị động hư bàn bạc quyết định để Mộ Hiểu và Đào Đốc Khanh, Lý Nhược Thủy cùng dẫn đầu nên đột kích 3 căn cứ bí mật của Hoàng Tuyền Tông. Sư huynh cần phải chú ý, khu vực này của Hoàng Tuyền Tông có 3 vị động hư ma tử. Chỉ cần không bay màu đều có thể đạt tới động hư. Trong đó có một người tên là Thi Âm, hiện đang trấn giữ Trung Ngự. Một khi chúng ta bắt đầu phá trận, Thi Âm chắc chắn sẽ dẫn người tới viện trợ ngay. Thi Âm không thể khinh địch được đâu. Hãy ghi nhớ chuyện này. Ta biết rồi. Thung lũng này không hề tầm thường chút nào. Khi chưa rõ lai lịch thì không nên mạo hiểm tiến lại gần. Một khi rơi vào bẫy trận pháp thì em là cực kỳ khó thoát ra ngoài đấy. Lý sư huynh, có phải bây giờ bắt đầu phá trận không? Binh quý ở tốc độ, nếu phá trận chậm, vạn nhất bị ma tử tới viện trợ thì em là không có kết quả tốt đâu. Trận pháp nơi này ta đã nghiên cứu qua rồi. Lát nữa tấn công từ bên ngoài 5 lần, đánh vào 4 điểm yếu nhất. Để sư huynh và 3 vị sư đệ sư muội chỉ cần từ điểm yếu đó mà tiến vào trận, không cần dây dưa làm gì, chỉ cần tập trung vào hỏa kính là được. Hỏng rồi, Bạch Liên Tiên Tông đã phát hiện ra bí mật trong núi rồi. Chúng tới đây là để phá trận đấy. Mau phát tín hiệu xin viện trợ đi. Ngươi là người của Bạch Liên Tiên Tông sao? Kẻ nào muốn phá giải trận pháp của Hoàng Tuyền Tông ta? Còn không mau xưng tên ra. Phá cho ta. Rơi vào trận chiến thôi. Lên hết cho ta. Người này có con mắt thật thâm độc. Đòn tấn công bình thường dù uy lực có lớn đến đâu thì ảnh hưởng đến cả thung lũng cũng có hạn thôi. Nhưng mỗi đòn của hắn đều nhắm vào điểm yếu nhất của trận pháp. Thậm chí như vạn thế ập đến, nếu không ngăn chặn, địa thế không chỉ bị phá hủy sạch đâu. Đáng ghét thật, đại trận vẫn chưa hoàn thiện. Nếu như đã hoàn thiện thì sợ gì con dao này chứ. Mau ngăn 4 người vào chặn lại. Tông môn đã bố trí bao nhiêu năm nay lại bị phát hiện ngay lúc sắp thành công sao? 3 người dẫn đầu là ai vậy? Mộ Hiểu, Đào Đốc Khanh, Lý Nhược Thủy. Lý Nhược Thủy là ai ta chưa từng nghe qua. Có bản lĩnh gì mà dẫn đầu một lộ quân phá hủy trận pháp của ta chứ? Nổi danh từ hơn 600 năm trước tại Tề Thiên Luận Kiếm. Người ngoài cứ ngỡ ta giành được vị trí đầu bảng, thực tế chính là Lý Nhược Thủy. Dưới trướng không phải động hư thì cũng không cần quá coi trọng làm gì. Mạnh hơn người một chút thôi, không tính là quá nổi bật đâu. 3 người bọn họ tấn công vào những đâu? Long Kiếm Cốt là Lý Nhược Thủy, Thạch Sư Sơn là Đào Đốc Khanh, Bách Long Nguyên là Mộ Hiểu. Đồ Bát, người dẫn người tới viện trợ Long Kiếm Cốt. Đêm nay đối phó với Đào Đốc Khanh, ta sẽ đích thân đối phó với Mộ Hiểu. Rõ. Không cần làm mất thời gian, đám người đó có ở lại hay không cũng chẳng quan trọng. Trận pháp trong núi đã bị hủy rồi, đại công cáo thành. Lát nữa có lẽ đồng minh sẽ rút trước. Chuyến này chúng ta là đội đầu tiên phá được trận. Không biết phía Đào và Mộ hai người họ thế nào rồi. Dù sao thì cũng không thể nhanh hơn bên này được. Lý sư huynh mỗi khi hành động đều suy tính rất chu đáo.
Dù là đệ tử dưới trướng động hư cũng không thể sánh bằng. Cái tên Lý Nhược Thủy này, thú vị đấy. Không phải người của động hư môn mà lại phá trận nhanh hơn cả Đào Mộ sao? Người này có lẽ sẽ là đối thủ lớn của tông môn trong cuộc tranh giành thiên địa linh huyệt đấy. Các ngươi không gặp rắc rối gì chứ? Nhưng đã giải quyết xong rồi. Xử lý xong 3 cái gai đâm vào Bạch Liên Tiên Tông rồi. Tiếp theo thì cứ ngồi xem 4 đại tiên tông đấu với Hoàng Tuyền Tông thôi. Hiện tại Hoàng Tuyền Tông đã có sự đề phòng. 4 tông muốn phá hủy trận pháp như chúng ta hôm nay thì sẽ không dễ dàng như vậy đâu. Ít nhất cũng phải đánh nhau tới 10 mấy năm đấy. Là vì chuyện ở Trung Ngự, ngươi chịu trách nhiệm toàn bộ. Chuyến này tông môn không biết hối cải. Ngươi có biết tội của mình chưa? Đệ tử xin chịu phạt. Nếu không phải Lý Nhược Thủy phát hiện ra sự bố trí đó, để thêm vài năm nữa đại trận thành công, thì sẽ không bị hắn dễ dàng phá hoại như vậy đâu. Ha ha, lũ chuột nhất đó, liên tục phá hỏng đại kế của tông ta, trừ khi linh huyệt xuất thế tại địa phận Bạch Liên. Nếu không thì đừng hòng có phần của hắn. Tông môn vốn định hợp lực với thủy trụ yêu quốc, dùng 8 trái tim địa yêu luyện thành 8 viên địa yêu giáp huyệt. Đợi khi linh huyệt ra đời, từ 8 phương hướng Trung Ngự sẽ kích hoạt giáp huyệt, khiến 5 đại tiên tông trong thời gian ngắn không thể phân biệt được thật giả. Giáp huyệt đa phần đặt ở địa phận Võ Tông, do Thi Khôi âm thầm bố trí, lấy Thi làm mồi nhử, chịu trách nhiệm làm loạn cục diện, yểm trợ cho kế hoạch này. Ngoài ra phái người tập trung ngăn chặn Lý Nhược Thủy, khiến hắn hoàn toàn mất đi cơ hội đạt tới động hư. Ngươi đã hoàn thành rất xuất sắc. Ngươi có mong muốn gì không? Đệ tử muốn hỏi một chút về bí mật của động hư, không biết có được không ạ? Hóa ra là vì chuyện này, đổi bằng 3 đại công lao đấy. Ngươi có sẵn lòng không? Đến đệ tử sẵn lòng. Điện này là nơi lưu giữ truyền thừa động hư của tông ta. Có rất nhiều pháp môn và tâm đắc về động hư của các bậc tiền bối. Ngươi đừng vội quan tâm đến các pháp môn đó. Ta hỏi ngươi trước đã, có biết sự khác biệt bản chất giữa Nguyên Anh và động hư là gì không? Đệ tử không biết, xin trưởng giáo giải đáp thắc mắc ạ. Ha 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 ha. Chúng ta tu đạo chính là lấy đạo để điều khiển anh linh, bồi dưỡng cho nó một đạo tâm. Sự khác biệt giữa Nguyên Anh và động hư nằm ở chính đạo tâm này. Có đạo tâm thì chính là động hư, không có thì chỉ dừng lại ở đó thôi. Nguyên Anh động hư pháp môn chính là phương pháp để nhào nặn nên đạo tâm. Trong điện, pháp môn động hư chia làm 3 hạng. Hạng thứ 3 là cách Phật. Giả đạo chi pháp là chỉ việc tu sức, khiến tâm thần quanh năm chìm đắm vào một vật thể cụ thể nào đó để tìm tòi nội lực của nó. Cuối cùng người và vật giao cảm với nhau, lấy cái đạo của vật đó thay thế cho đạo của Nguyên Anh. Phương pháp này để lại di chứng rất lớn, cũng dễ làm mất đi bản tính vốn có. Đệ tử xin được cầu thượng thừa chính pháp. Đây là hạng pháp môn thứ 2. Chính pháp là đem đạo tâm gửi gắm vào một nghi thức, dùng tâm thực hành thì có thể thành đạo. Nhưng việc thực hành đó nhất định phải lớn lao, nếu không thì cũng chỉ là nói suông thôi. Mạn phép hỏi trưởng giáo, có phải người dùng hạng pháp môn thứ 2 để đạt tới động hư không ạ? Đúng vậy, không chỉ ta, Đào Chân Quân và đa số các động hư của 5 đại tiên tông đều lấy việc bảo vệ tông môn làm đạo hạnh. Vì thiên địa linh huyệt nên cục diện tu tiên của âm dương nhị giới cơ bản đã được cố định rồi. Mỗi đại tiên tông đều có thể cung phụng cho 3 vị hộ tông động hư. Một khi đạo tâm này được thiết lập, khi tông môn gặp ngoại địch thì nhất định phải dốc sức bảo vệ. Vậy còn hạng thứ nhất thì sao à? Hạng pháp môn thứ nhất là tu sức, xem xét lại con đường tu hành của chính mình, ngộ ra đạo tâm phù hợp nhất với bản thân là thượng thừa nhất. Nhưng có thành công hay không thì còn tùy thuộc vào cơ duyên và tâm sức. Hiện nay trong 5 đại tiên tông, chỉ có Thanh Nhãn Tiên Tông và Hoàng Tuyền Tông mỗi bên có một vị động hư đạt được bằng phương pháp này. Phương pháp này không bị hạn chế, tuy khó nhưng ta đã được hỗ trợ rồi. Ngươi có thể từ từ nghiên cứu. Ngoài ra, Minh U Tôn của Tâm Nhãn giới từng nói pháp môn xây đắm thượng đẳng nhất cần phải thấu hiểu chính mình, thấu hiểu đất trời, nhân địa thiên giao cảm, dùng chư đạo tâm khác với những gì Bạch Liên Tiên Tông truyền lại. Bạch Liên chỉ là tông môn động hư, mà Tâm Nhãn Thần Tông rõ ràng ở đẳng cấp cao hơn. Thượng pháp khó tìm, thầy bối rối cũng là chuyện thường thôi. Hay là cứ tiếp tục nghiên cứu điển tịch đi. Đa tạ trưởng giáo đã giải đáp thắc mắc. Ngươi không cần phải nhìn ta làm gì, ngươi có thể nhờ đó mà giữ tâm tĩnh lặng. Quả nhiên không phải dạng vừa đâu, thảo nào có thể tự mình tu thành thiên địa pháp tướng.
Đứa nhỏ này nếu xuất thân dưới trướng của ta thì ta cũng chẳng ngại ngần gì giao xuất hộ tông đạo hưng cuối cùng cho hắn. Tiếc là đứa nhỏ này quá coi trọng chuyện mất con của bản thân. Đối với đại sự thì lại tỏ ra thờ ơ, dẫu có lập làm hộ tông đạo hưng thì cũng chẳng tiến xa được, thật đáng tiếc. Sau 17 năm khổ chiến cam go, 4 tông môn cuối cùng đã đập tan âm mưu của Hoàng Tuyền Tông. Lý Thanh lại không biết mình sớm đã bị Hoàng Tuyền Tông nhắm tới. Linh huyệt cuối cùng, thường thì có 5 phần địa tâm chi nguyên, chính là trọng điểm của cuộc tranh đoạt lần này. Sau khi vào huyệt dùng cự tinh bôi dẫn động địa tâm chi nguyên, hoàn thành hội tụ coi như thành công. Từ đó sẽ xác định được quyền sở hữu. Các đại tiên tông, Hoàng Tuyền Tông và yêu tộc đều công nhận kết quả này. Khi địa tâm chi nguyên chưa xác định chủ nhân, Hoàng Tuyền Tông sẽ không mưu đồ chuyển hóa. Phía ma môn cũng không có động hư ra tay. Thiên địa linh huyệt trước khi xuất thế thì phong môn khó vào. Chúng ta sẽ truyền cho mỗi người một luồng pháp lực động hư để bảo vệ các người rút lui an toàn. Cuộc tranh tài lần này vẫn còn những điểm khó nhằn. Hoàng Tuyền Tông lập ra 8 địa yêu giáp huyệt để đánh lạc hướng mọi người. Lúc đó 8 giả 1 thật, các ngươi phải tìm đúng linh huyệt thật. Chuyện này phải dựa vào cả thực lực lẫn vận khí. Cơ duyên động hư đang ở ngay trước mắt, phải tranh thủ từng giây từng phút. Dùng cự tinh bôi định đoạt chỉ mất 2 nén nhang. Nếu chọn nhầm giáp huyệt, quay lại chắc chắn không kịp nữa rồi. Đã có thiên cơ bình trong tay, chỉ cần khóa chặt linh huyệt thật, dẫu rơi vào cục diện bay màu chắc chắn. Đợi đến khi địa tâm chi nguyên vào tay, cũng có thể dùng Tân Lạc Phong để thoát thân. Sau khi rời khỏi đó, Lý Thanh lấy lại cửu trọng u chỉ đã sửa xong và dùng vận tự quyết điều khiển cửu trọng u chỉ trăm trượng như ngọc. Giữa những đống đổ nát ngổn ngang, uy thế cực kỳ chấn động, lại có thêm một phương thức hộ đạo đắc lực. Ngươi hãy đóng giả làm đệ tử Hoàng Tuyền Tông, dùng thiên địa bảo giám để điều tra động tĩnh. Không cần xác định vị trí giáp huyệt, nhưng ta muốn biết Hoàng Tuyền Tông bố trí ở khu vực nào. Đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ lão gia giao phó ạ. Hắc Giao sau khi vào trung ngục, dựa vào thiên ma chi khu cùng hơn 10 luyện thi cấp cao trà trộn thành công vào Hoàng Tuyền Tông. Qua thăm dò phát hiện giả linh huyệt là do thi hồi canh giữ. Hắn bèn dùng thiên địa bảo giám giám sát ngày đêm, cuối cùng đã khóa định được vị trí của 6 giáp huyệt. Theo như lời Hắc Giao kể lại, nay vị trí 8 địa yêu giáp huyệt đã được bố trí xong xuôi. 2 giáp huyệt cuối cùng lúc đó không tra ra được. Hiện tại loại bỏ được 6 cái, đã chiếm được tiên cơ cực lớn rồi. Đây là Kim Hoàn Y đạo hữu, nhục thân tứ trọng. Giai đoạn sau trận đánh Lý Nhược Thủy có Kim đạo hữu cùng Ngao sư đệ trợ giúp đắc lực, chắc chắn sẽ thành công mỹ mãn. Không mong gây trọng thương, chỉ cần vây khốn hắn một lúc là được. Hơn nữa phía trước chúng ta còn có Triệu sư đệ chặn đường. Chưa chắc đã cần chúng ta ra tay, nhưng Triệu sư huynh sợ là không ổn. Nghe nói Lý Nhược Thủy cung cấp chiến lược cực cháy. Kẻ này kiêu ngạo không mời chi viện em là sẽ bị xử lý. Triệu sư huynh và anh sư huynh là đồng môn, cậy quan hệ mà tranh giành nhiệm vụ. Nếu không 3 người chúng ta cùng hợp sức, vốn có thể trực tiếp tóm gọn đối phương rồi. Dù sao cũng đều là đồng môn cả, không cần tính toán quá nhiều làm gì. Đúng rồi, Khuê sư huynh thật sự không nói vị trí linh huyệt thật sao? Khuê sư huynh quá cẩn thận, cũng chịu thôi. Nhưng chỉ cần kế hoạch suôn sẻ thuận lợi, tông môn chắc chắn chiếm được 2 phần địa tâm chi nguyên. Công lao của ta bao năm qua cũng không hề nhỏ. Nếu thành công chặn đứng được Lý Nhược Thủy, công lao chắc chắn thuộc về người đó, sẽ có hy vọng đột phá động hư. Giờ chỉ cần đợi linh huyệt xuất thế, canh chừng Lý Nhược Thủy là được. Hoàng Tuyền Tông dám chặn đường các vị trưởng lão nguyên anh của ta, kẻ báo danh còn được đích thân thi âm để mắt tới. Lão già Lý Thanh khôn lỏi kia, chuyện này ta ghi nợ ở đây rồi.